Song xích yêu ngọ đó, song bắt yêu kiều. Suốt xăm bắn tuần đi suốt yếu soạn trần yếu xa chịu à Ali chúng ta từ trong tầm bao sen chiều à tiếng trường sân kiểu dòng à cho Ali ra cái kiểu của lòng xuống khay trong phái bên nhị khón còn nếu cái gì là nhụt ở phân ca từ phân ca này rồi cái khẩu in xoay à khẩu in xoay mỏ phèn mỏ sọt đấy trong Phật thì trong Phật ấy thì mỏ còn Phật trong thiểu lấy gì anh tôi dân tù lý giả mà làm miệng của cái dân tù kiểu em à bu hết dân tù ngã lọt đâu luôn có nha là có kerja apa sekarang ngaing tinggi comay ngaing phun min di comay ăn léo ngồi lên thế nào ngay chín trong phun min di comay ngay juga 7 ti di comay ngay 10 ti ngay 10 ti ngay 10 thằng luôn rồi ăn léo rồi Mô nhìn cao lấy ôn bùi nhìn bùi liêu nhi dùng phạ chiêu lấy cho phèn díu ăn léo à ăn thải phung à cho xong rồi nhóm tròn với em bầy bạn léo nhưng mình cũng vui sang thế hả nhưng cổ vui bạn bể leo ở nhà thì còn hài yang tụ ít xanh này xăm bản tuần máy tụt chiếu bản tuần máy tụt chiếu máy chặt phổ khát xăm bản nhỉ cháu phân xăm bản nhỉ tôi chạy ít hà tầm bà lá tôi phơi hà xăm bản
bình theo kiểu điểm lọ đâu kiểu điểm lọ đâu phải xăm bản gắn và tí nga cây lui căn dụng bản tốn nào thì nhỉ lên bỏ mày bản tốn sao thật hàng trận cái tụ kêu anh tụ kêu cái tụ xăm tại xì tại ông ấy chuẩn cái lọ đều chạy điện bản mà cứu đem mà bạn đang ngắt cứu ấy phai vào ngắt cứu ấy phai theo trong anh cứu ấy phai và lôi ở khung bản cứu đem đó liền bạn ngắt phai bình theo ngắt phai xăm bản phai liệu xăm bản hả các sự tăng ngắt dữ liệu bản tồn dữ liệu bản tồn là xuống 6 lọ hình bản tồn nhà to lượng tiệm à với sổ hết cái hàng trận chưa là chưa hay cái bản tồn bao phân thóc á đại hội hen ôi gì à hay cái liên này 3 liên yang du cái yang ngày chuẩn yang hen ngày liều xăm phu ngày tủ cái phọ đó ngày xăm xì phu ngày tủ cái phọ cái lưới xăm bản tủ thì trả như sao ấy xăm bản tủ này lưới như trả như kiêng giờ mày chỉ bày em phải chặn bản tủ cái phân kiểu điểm nó thì cái phân phơi điện bằng trên bây giờ liền cả liên nó hế mỗi kiểu điểm lấy còn giúp phải các bằng trên bên xăm bạn trên hàng trần giúp hàng trần rồi tụ kiểu ấy 9 tụ à răng nói như chọn không như một xí tuần thì như xí tuần thì chứ mãi lùi rồi đủ siêu Sapam jaga gerbang hiburan và bột đại làm bản lạ không nhỉ cái con má cái đồ hồ ngay mấy các nhân còn xới lẹ xe cây chọn ngay mấy các nhân còn ngay mấy các nhân còn ngay mấy các nhân cái nỉ lại ngay mấy các nhân cái kim nốt à từ chỉ các xin hiệp vùng bao lũng sai gì nào đó chỉ các mấy keng đều mắc cái này đúng mấy keng các thầy hỏi lòng hết chắc vẫn chỉ các thiểu siêu đều các thầy hỏi lòng hết chắc vẫn chỉ các thiểu cổ hiểu à chỉ các lấy keng những còn này không à chỉ các keng những cái còn keng những cái comment các cái lẻ từ ngay à lùng xin keng những cái còn keng những cái comment các cái lẻ đó mà đi ngay ba mẹ phụng bao lung sa gì này như nào ạ cái gọi như thằng let FV đi đã đi ra FV đi đã cái lỗ xếp rồi như thằng ngay đít ngay tụi mày kiêng mày sai lượng bắn lấy nút ngay lượng bắn mà sai lượng bắn chỉ tạc căn ngay như đó mày sáng ngay tụi một kiêng nhiều lắm mà cái pho tả thun này đó sẽ có tả thun đó cái pho tả thun cái tụi chín trong dữ trội cho một chút phẳng phun chiêu rồi đó cái
trong cái phò đó đồ họ này chìm các chính trong các chống chuyên vào các bạn ăn to đeo sổ đó đỏ lý tới thiệt cặp đeo liệt phố ba mua lọ sổ đỏ tan này đâu giờ đi các cặp mẹ ra chứ chẳng rồi các sĩ chính trong thải xin các một cậu các chính trong chống chuyên cái một chú dòng phùng siêu rồi đó phùng siêu các ăn trồng phải sao là các phùng miền chống chuyên nổi hả các ở chính trong các thủ chính trong sọ thiên hạ phạm ấy cả sọ thiên hạ phạm lấy hama tổ sọ lấy phú kia cái chính trong sọ thiên xin hạ phạm không cả ngay con xịt vào đi đâu xin lùi ở đây ngay con ghi giết hạ mấy xíu hạ đó mà chưa tiệt sọ thiên xin rồi cái hắn này thọ chạm mình liền à cái thọ chạm là đùa rồi cái loại chạm bạc cung này các đồ chính trong xịn cả chọn trắng xăm phùi à chọn trắng gì à các sĩ thấy ở một cậu cái chả xịn nữa những cái bề hết hay ngay tí gì bề hết ngày chìm bỏ lại ngày chìm bỏ lại ngày yêu còn ấy yêu chắc ăn trong món này họ đâu món này họ có gì các chính trong xin còn như thằng các chén bản qua cái còn chiêu đều thế lý giải cái miền phùng này đó phùng miền này đó các si sòng thiên này cháy xin cái chống chuyên hạ phẩm mà cái chống chuyên rồi các chính trong vùng miền chống chuyên cả cái con cái xỉu hả cái giả hạ có khoa mẹ đó cái xỉu kha hồng đó cái xỉu trong kha hồng đó cái chơi thứ nhạc phẩm cái xí hiện trong ở cái phố thông xí cái xí hiện trong cái xí đầu đi cái chính trong thải xin rồi cái đó cả mẹ ra ba mua sổ đó kì ăn sổ đó kì cho cái liệt xin chơi phenomenal này alung chin muntah sampai sekarang tak berani senggol tanpa alat lagi ngay mới senggol nhìn với bữa ngay xăm trên cầu chủ ấy đó ngay xăm trên cầu chủ si đang ngày nằm bộ ôm mì thổ phút đấy đó ngày mua mày thêm senggol nhìn nào ngày mày thêm senggol nhìn ngày mày thêm cổng nhìn mỗi chuẩn lôi mỗi thảo satu perguruan sama saya ngay mày tiêm senggol nhìn ngay chín đi chim lôi rồi sang lý thong cha nhìn còn bảy dịch cái nhìn mai đồng xí nói quét đều chiêu hổ leo lý thong cha lại nhìn còn lý thong cha dịch chuột rồi đó ngay cái tại nhìn mai đồng xí từ lý thong cha dịch hạ chuột rồi đó ngay chín ngày thì chín trộn xẻo ngay cái tận cái nhìn bay dịch cái nhìn họ lại may cái đồng xí ngay cái tàu chiêu chọn thế ngay mày abilito xỉ trên ngay mới tôi cũng nhìn ngay ấy phân merintis theo lúa à chỗ khai theo lúa à kia đâu xả hàng cái lúa sáng khi gắn trồng gì chọn một nào ngày gắn trồng ngày gắn ở dự trạng mà xả được ban này nhìn ngay ở luồng trên vùng bao liêu xa gì này nhìn ngay ở dự trạng mà xả được ban này như nào ngay ở luồng trên sân phong khí như nào这是我们中国人啊ngay ở dự trạng hầm tổ cho có mong dàn à nhìn chung có phu rồi suy chung tay phu liêu à ngay mày nhìn
ngay phùng bao liông sa jin hồi liều trên nhị ship lựu nhân đó ngay biển trả lùng trên phùng bao liông sa jin này đồn bèn như con ngã lip dịch hạ của mình ngay trước bữa nhị bà chen à anh ngay tổ diêu tổ mô hi mô biển á cái tổ diêu cái bữa nhị mày dính bưởi ly thông cha sinh ngay chỗ ngay hiểu nó kêu chặt lý bay bún ship xì theo lăng à như cái gì vậy chặt lý bay như cho bạn cái như cho xí nhỉ cho như xỉu gặp khuất chiêu à cho như xỉu gặp miến chiêu à juga hebat tiap hari bisa datang dolar cho nhấp phải nong kiêu chiêu à ngay chín chục tràn đeo ngay chín chục tràn đó là bahasanya di awal tahun 2026 ini awal langkah itu dimulai dari langkah yang pertama. Perjalanan 1000 mil dimulai dari langkah yang pertama. Di saat itu perang sejati akan dimulai. Ai sao ơi hả? Châu Tết có nhìn con xôi à? Châu Tết có nhìn cái cô chơi của cácของเนี่ยไอ้เศร้าไอ้ชอนอยู่เลยต่ำปลาไปอิงบาดเที่ยวตัวเที่ยวหลัวชิ้นหนึ่งไปเช็ดบาดเที่ยวตัวเที่ยวหลัวngay từ ngay tôi giữ linh ngàn pun tầm bả lạ đấy quả nó lạ co ngà phì co ngay tại đắp mông bị cái mông kỳ đâu xài ngay mông còn mông kỳ đâu xài ngay há sẵn theo dòng ngay chìm gì cái trội chiêu trội mô xì mô hâm sồn nì hoang phật suy gọi rằng là ngay thúc chiêu ngay liền bản chất chân nhân chung kết của nhị su ngay thúc chiêu đều để theo được mũi thúc theo được thúc mũi phân chọn thua mang đi kín nhắn đang ngay chín trong những trả lùng trên đó phùng bảo liông sa jin nào mang đi ngày ba mẹ đã liông chỉ à sẽ lấy dari liông chỉ đó phùng bảo liông sa jin này si phủ ha phàm màu à si phủ ha phàm màu đâu si phủ ha phàm màu à giáo sân mù trà thiên yun ca mùa tại thiên pin thiên trường à tại kia trên bản chất thiên pin thiên trường hỉ ngay gần đang cả kim sen bạc cung à ngay gần đang kim sen bạc cung à cao siêu mà Liong Chen ngisi liuknya nah Liong Chen ngisi liuknya bahwasanya perang sejati itu akan dimulai. Perjalanan 1000 mil dimulai dari langkah yang pertama. Adanya angka 1 berawal dari 0. Hay các mày nét xàm kia là nét xàm kia Đang asa ngay chỗ chứ ngay chiêu há sân kiểu cho ngay chạm xì à đi chạm chiêu kìa là đi chạm chiêu kìa thiên hạ thì diệt xã tiêu dinh hiếu thiên hạ thì diệt vùng bao liông sa jin này chạm chiêu kìa để là ngay mang hàng gì asa ngay chỉ là hàng ngay từ xong thì sòng thiên thì chỉ mà trái thế nào xong sòng thiên chỉ mà trái à loại thì như ẹt là xin cao ấy à ngay chẳng mày
ngã xin cao ăn tiện lộn thì nhụa tá lộn thì nhụa cậu siêu mà nhưng mình đó trong cái tao trong hiện này cái tao phụ thu mà cái lộ chủ chẳng tung ca trong hiện mà các mày nhìn các chết cái dạng đùa xong thì thiên tảng phun siêu rồi nó đi à nhiên gặng ngay lấy cổng leo bấy các chết cái xong thì thiên tảng phun siêu to hai như nó còn nếu kỳ千百天kỳ 8000天兵天将体兵体将的呢cái chân mày chú anh kêu chọn ăn nhiều thả nhiều chọn ăn thì cả thả là gì từ chọn ăn tới đây thay kẹt này à rất thay kẹt ngay dùng cái thay kẹt cầu đi hả rất thay kẹt cầu các bạn một mà chấm thay kẹt ống bãi à rất ống bãi à rất ống bãi một cậu mua mà chấm các bạn bởi vì chỉ theo tuần gì chỉ các mua còn dùng cả ta thì có set mai chỉ có mua dùng xí phao to có set mai chỉ có mua dùng mỏ tụt xạ hiện lại cái mua cầu gai à chỉ có mua cầu gai trong hình còn 7 dính hiệu 7 dính màu này mua còn cờ ba lê à giết hạ hi ngay tại những ốp hạ xì à giết hạ hi ngay tại những ốp hạ xì à ngay chăng mày đều là mồi tay à đều là mồi tay ngay à đều là mồi tay như đó cái chắc ớt mày miếng hiểu không có thầy cái này đều là mồi tay à dana naik tandu 2 kali donatur kena prank tao chít cá cầm chút díu cầm chút tao chít cá cầm chút giống cái cầm chút cá dùng lẽ so bà là dùng lẽ so bà gì giống dùng cho nó là dùng cho nó là cáo phân nhỉ tao nát cọt hay ra cọt lụt rồi à cáo phản này cáo giúp phản này cháu có à mày xỉu cái to xì bị lượng giảm à cháu biết cái như còn bản tăng lấy ai mày thèm phổ chu ăn trâu chọn à mày thèm phổ chu trâu chọn à ngay à nó biết còn như còn cá còn lấy là dùng lấy thì cho nó là để lấy cho nó là cho nó chơi đi cho đấy chỉ một khung ngày chút đấy àเนี่ยยี่สิบคนก็องค์บายเพียงเนาะองค์บายอ่ะใช่ไงก็ไทยว่ะcái sĩ phụ à ông bài sĩ phụ cái ngày ngày buổi sĩ tụ lâm cái kiểu giết hạt hắn của giết hạt hắn của ấy sẽ tài phun muốn tại cái sĩ tại cái phun cái biểu còn bày dùng cái đó tí mày xí phao to dùng lạ những cái mỏ tụt xạ dùng đi xét má đấy dùng thế nào mày bật lì con lấy à như bật lì con lấy à dùng thế nào tôi chỉ các xin hiệp phụng bao lương sai chứ thì các đồ mua dùng đi đó muaอย่างmua chạy à chỉ có mua chứ còn à biểu còn cái trong này chỉ có lặn xuống theo na con ở luôn ở trong lặn xuống liêu thì bút theo vậy cái theo na con luôn lặn xuống tan ra trong liêu thì bút theo vậy cậu siêu mà
kalau kamu jago waktu hạ lần phút bởi chân đèo cái chi siêu ngay mang thuộc các lượng bản chất chân nhân này của nhị su cái chi siêu cái người ta ngay mang thuộc đó các lượng bản chất chân nhân chung kết của nhị su ngay thuộc Nhật Bản makanya dah mang terserap bocil makanya các hạ lần phút này có thể liệp cái chi siêu các hạ lần phút này có thể liệp siêu mới phải thuộc chuột môi đó ngay trước biển nhật chặt phùng bao lương xa dính nào phùng bao lương xa dính nào mang chuyện ra là mọi người tay lo là nó chuyện ra là mọi người tay lo em là phải hạ xí như này cậu siêu một câu anh giờ chỉ có biết cạnh nhau cậu siêu siêu ấy cho biết cạnh như còn đi tới dòng tạng cùi hắn sẽ cái đúng mối cạnh như còn tạng cùi hắn siêu đi hả nhưng mình đồ trong cái đâu chỉ là bảo mới như xả bảo cái cho tên cái mấy cái lột hồi tạng của đây là cái chỉ lụ ba đeo tạng của đâu chỉ cái xin thì cho có mong nhận này như nào xin thì cho có mong nhận luôn có làm kẹo yêu cái làm kẹo ngay lượng bánh xì làm kẹo cái khi na ngay mà không xì làm kẹo còn cái làm kẹo hết thì na ngay ăn thì na bây giờ còn ngay hay còn ngay làm kẹo đó nhớ kẹo chọn kẹo mày chọn đĩa kẹo gì mày đồ hắn cộm mày tật hiện làm kẹo chỉ các sĩ mày nhìn làm kẹo các kẹo cái bây giờ làm giết hạt nó của giết hạt nó của ai chơi tại cái gì giết hạt nó của ai chơi tại cái gì kẹo bà lagi cái nhung ai kẹo nó theo nó thảo anh hiền thế sao tiêm nhung của mình đó hả của mình mày hả phong tỷ một thằng cụ trong nhiều ngàn nhìn nhiều tỷ phong tỷ một thằng cụ tao phóng đi thằng cụ cái tụi mày phóng tỷ không cái liều họ xây quỳ chạy đó cái liều họ xây quỳ chạy chỉ cả mỗi công việc các bác mê chỉ các cái mà mê chỉ các cái lẻ phèn liều rồi mê chỉ các cái sợ tả cả chỉ các liều ngại mười còn kiểu với bữa ngay các anh tiền phá liều chân nhỉ chụp nhà này trong cái đâu kia kan bergerak di tempat bergerak di tempat ada những cái là họ bergerak di tempat chứ các mô visi misi như nào các mô visi misi nhân kia là giống như nào chỉ các cái visi misi nhân cái liệu họ xe ông chỉ giống đến chín nữa xe ông chỉ Selamat malam Pak Hayal ya malam Omi Duovo sehat selalu ya gue kakek gurumu sehat selalu ya Omi Duovo ngay kinh bố giờ ngay xin đi từ chiều ngay trường ngay xin con thì ngay đi sau chỗ ngay du lui lọ ngay đi
sao tổng ngay du lui lọ à sao tổng ngay chiêu du lui lọ leo cho bắt bỏ lốt sao sẵn kia khâu thiện ngay cho hẳn sẽ như liệu bắt hồ một kỳ bún ngay cá xiong không thế nào ngay xịa kỳ bún ngay nhìn rồi bỏ lốt sao sẵn tính chú áp bỏ lốt sao tính chú à nếu khâu thiện ngày một chụp tỏ đó phèn và đằng cả lẽ hiểu cái gà ba lẽ hiểu cái gà ba đúng xí như tôi chỉ khai sáng sinh hiểu nhung lặng su nhung cái gà ba ai còn thì cái nhiệt kiểu cái xì xin chỉ yêu cái chỉ yêu máu xin xin mùi đó ai còn thì cái nhiệt kiểu xếp nhị xì xin ai kết liễu xăm thấy đó hai tiệt xin cáo đó hắn ấy chẳng cái kim săn bạc cung à chẳng liễu kim săn bạc cung đó hắn ấy chẳng lấy cái xì gỗ thiên thì à ai chẳng chiêu dari empat penjuru à cái tung si mẹ hắn ấy chẳng đó em mau phiền nhé asa ngay một trò jiu kesempatan pun ngay trò jiu kesempatan ngay mau ini ngay chiêu thì pasang ngay chim phiền thì bong vẫn mẹ họ lấy partai à lấy partai kin met đó kin hiung hoặc kin met mày kedua đắt đi bị cô thì rồi cái bữa như chọn kim chọn ăn hiung ơi chọn kim chọn ăn hiung đó ngã kedua thì nó hắn tắt chèo khung liu không phải như kỳ loại cái sòng asal jenis damai yang hiểu kỳ pun gak phổ kỳ con cái ủn đi đã bôi bởi tại vì cái kasihan kita lui cái kasihan kita lui các bố masalah chắc này mày mong chiếm khung nhỉ khung si khung liu ấy cái này mấy lỗ kanter cái mấy lỗ kanter ngam cái một mấy cái lỗ kanter này không nào asal như kỳ pun ngay con ngay hiểu pun ghi con jadi cái kiang si siap aja nggak ngay chú hay còn cái siap đi leo à oke kasihan kita lui chứ jemput kau unit lah chứ kiểm tra một cao à karena kita kan song sin ngay sit cá cho theo lùi nhưng mana họ yang hin ochi pala jiji hi kau siêu à chỉ cái kau siêu à chỉ cái si cho thải theo lùi nhưng mà cuman harga tinggi jika si me kan ngasang sesi toko nyawa à các lượng hajo ikut bolu ngay chế pun địa phổ thô đó ngay cái sự kiện này bọn đặt ly bài tàu lệ cha là cái mồ loài à ngay chiến kích xin đó đi bọn đặt ly bài à cái họ chứ còn bài chứ được ngay bởi mấy cái đông xí cái gì tàu rồi ngay giật đủ phòng ngay bác mấy tiểu xa kia ngay tiểu xa kia ngay thút xỉu chung kia như còn chi bay như còn đèo nhà mẹ hay còn gì à còn ngay bác mới tận sự tội nhiên na cái chi si kiểu ứng tiền được bên cái bò lì xì chọn ngay lọ ẩm cái tí mày sau ngao bụ đâu được bên đó hào ngay bác kêu xả ba này nhìn ngay kêu xả ba ngay tuh hai mệt khổ bun kìa jadi dalam arti ngay mới nhìn nilai rồi ngay bác thật pun phải không ạ ngay mình hiểu phải và ngay mình hiểu rồi phải và tapi ngay mười yang zo udah dan video mobil siap tempur ok các ngay clip để ngay khơi liệu sâu tổ giáo xin ở đâu cả bàn giảng được gì bên cái nhìn khon cái budget hiểu mà mình nuhi mò những cái kasihan kita lui yang đó misalnya cái lui bản to anh hiểu vẫn usahakan mò yang thế nào chỉ cái anh nhung ở chỗ theo đủ đó bóng phải ngay cho giống mày một cái giống hết nó mày còn phiền nha nhắn này ngay chiều ngay ai su cắt bòi ngay chú hì mày để informasi kan ăn to lấy informasi mày trai quá ăn bò
ngay con nào đó sesuai mo yang hena cái hiện tao ngay con ngay trả cái theo trả cái trả khéo trả cái nomor seri nomor mesin tôi ở đó ở như mày thì tốt theo ở ship bật theo ngặt làng súng bắn chiếu ở cái phôi kiểu ấy pun kỳ copy lưỡi ỏng bạn chân luôn gì kiểu cái phôi mà sao pun kỳ chứ bây bạn chân pun nào khó cái đã pun nhỉ liều theo như chú liêu à máy ship bật theo pun kéo sang liều theo berarti kan nhị ship theo sebenarnya ngay kata sama ya ngay melalui omongnya versi Shopee barang các Shopee itu kan ngalo moy ya sono ngalo moy ya Shopee đó Shopee itu sono ngalo moy ya dia saya mau liang chen nyisip liuknya nih gerakan perubahan ya liang chen nyisip liuknya nih gerakan perubahan là mai chỉ bay châu trò làm kiểu làm nhau mới làm sao hiểu biển lui chỉ các mày chồng nhìn mày chi nhìn mày chồng kẹp như như shit nhau nhú di ra này thành trò nhưng các thầy kết số với anh mà du cái thì phong dính bùi đồ cái như này đó cái nhìn mà cái khơi phong cái nổ gì mà anh thầy đều trong cái nào như pasar ekstrim à như pun fan như này như pun thong như này à như mày đúng gì gitu udah ditabui trong cái này đó chỉ có aiคนไทยเก็ตก้าเหลืองบ้านเห็นฟูบุ้งหรอคนไทยเก็ตก้าเหลืองบ้านเห็นฉอนลุยหรอเนี่ยยังเซเก็ตก้าจีจงไม่โม่เหลืองเที่ยวไม่โม่เหลืองเป้าหาก้อยนี่ยังเห็นนี่ซีเอากับไอ้ของlý tới dùng thế này bay chín chi rồi cho nó xe phô chỉ dùng à tem kỹ lên một dùng siêu à địa xe phô chỉ đó để là bút theo nhìn để là bút theo nhìn à tem hay sang hay dịch clip cái chiêu lại chiêu siêu à cái mẹ nó ngay cho nhìn hi mới còn nổi cái mẹ nó ngay cho vậy chặt cho bông bảy cái lưu tết pha mang phun sáng này để cho chặt nhìn hi bữa nhìn còn nhông nè nhắc kẹng mà mày ảo như thon như sần hin nữa cái bữa cái như còn chín đấy salad để bắt theo nó đào bào à hay salad để theo nó để bắt đầu đào bào cái bữa cái như còn chín đấy cái bữa cái như còn pen dưới đây salad để bắt kẹng đồ ảo thon à ngang lít lâu lít cái dày trong đấy lâu tin cái dày trong ngang ảo ý thon là tiệt à bốc bằng hả đều các ngày mua những cái kịch từ gà sáng ngày đồ xì vào đều hay những cái trong phần mềm cả nè đều hay những cái trong gì hi à đừng ngay tôi chỉ cả trùng thùng này nhưng ngay xí trùng thùng à các bạn anh tôi nhìn tiếng ngay trùng thùng à cho bạn ngay trùng thùng đó mấy xe cái trùng thùng bụng khai trùng thùng à ngay xí bụng khai trùng thùng đó các bạn ngay mấy xe cái trùng thùng đó như thằng chỉ ngay xí trùng thùng mà nhưng mà nó họ còn ngay nhông siêu ngày này hả ngay cái trùng thùng ngay si trùng thùng mà presiden à các bạn ngay si presiden mà presiden rumah tangga nhóm siêu presiden à ano kumi Pak Proja đi đâu nhìn xe ghi môn kia bùi lây ghi hắn mẹ anh cả nha những cái này xe phổ chút dính những xe phổ chút dính những này xe thông nghề gì những xe như mấy anh hỏi ngay người xe nhiều là nhi phần thùng à lung pak de pengkayang enggak sama agen yang buka agen jual beli mai
jual beli mày không sih ngay mua mày xịt đi tao khéo chỉ nhìn ngay mua mày xịt đi tao khéo chỉ nhìn ngay lỗ xịt còn như là khéo chỉ nhìn ngay mua mày xịt ngay ăn sầu xịt đi tao khéo chỉ nhìn ngay mua mày xịt đi tao khéo chỉ nhìn à ngay ăn sầu xịt đi tao khéo chỉ nhìn nhà mày chỉ cái kiểu khéo à ngay khéo chỉ nhìn này đó ngay cái còn ngay kêu chỉ nhìn, ngay mới xịt đi đâu kêu chỉ nhìn à, xin mình ngay kêu tô lui à, mấy còn ngay ăn tô lui à, ngay kêu à, xịt đi đâu kêu chỉ nhìn mày chỉ bay không à, đi kêu chỉ nhìn xịt đi mày chỉ bay à, các mình xịt ở cái tô lui nhìn là hiểu khen tay chỉ có chỗ theo lũ cái này giống hệt, các chỉ có kêu có gì hả, cũng giữ xịt đi đâu kêu chỉ nhìn ngay, mới cho mày xịt đi à, đi đâu kêu chỉ nhìn à, ngay mới xịt đi đâu kêu chỉ nhìn nào đi hả? Ở xịt ở trong các bộ lốt kim xia yang hên à cái nhiệt cầu cái mèo cầu cái phú châu còn xin bạc to này không hả các tụ hâm mộ du lịch nhìn vào cái mày á một ca lưu trên bạc thon này mà các mà du lịch như thế chỉ các tụ kêu díu xí rồi kêu gì như nè đàn bọn tiền bán họ xịt đi đâu kêu gì nhìn nhưng mà chỉ các tụ thì cái xịt vào nó bóng cũ à xịt đồ kia chứ xịt vào bóng giám này như nào như kéo xiên hiểu Phật thắt nha kéo xiên hiểu Phật tận kéo xiên hiểu Phật thắt à như kéo xiên hiểu Phật tận à các mày sẽ tô lui nhìn loi à cho phi viện thì bóng lên cho nên cái chín đó như này xịt các chỉ các đồ chiều sen à díu xịt được cái như là chiều sen à chứ chiều sen chiều bóng chiều quýu à díu xịt được cái như là chiều sen à cái như kéo xiên hiểu juga gerakan perubahan yang hina kajian bong cái situ ini kampung mà masanya lo đi bị thầy để sao tổ chức cô thầy còn với cô jurang với sông liều tụng với cô bô là ha với gọi thật khu với gọi thật xăm với chiêu suy cô thầy còn đâu như nè các mấy trẻ à chỉ khôn tiền này như nè con là gì cái tôi nhìn ha sang ai còn người ta kêu chỉ nhìn ăn tôi nhìn thật xinh luôn ngay còn người ta kêu chỉ nhìn ngay tôi mày bị keng ngay tôi mày bị keng à hang các hiểu terima sao đấy cái bữa ngày còn cái kêu chỉ nhìn dia cái mày hiểu terima cái keadaan à nhà mấy otang chân mà coba như siêu ngay trong hình lao động bản tổn như水母à nhưng mà tụt chiếu cái đó kêu chỉ nhìn nhau đó sao cái bữa này còn cái kêu chỉ nhìn cái chiều cái mông mày tỉ mạo ngay còn như tôi lui nhìn cái gì bị ngay cuộc kêu à ngay được bắt còn như tôi lui nhìn cho sủ sẵn đi thân trẻ như bún ngắt sủ sẵn đi thân trẻ siêu nha nói mô hình này đi đâu kêu chỉ nhìn là nào thần chi đi đâu kêu chỉ nhìn đi kêu chỉ à trong sủ sẵn đi thân trẻ à kia đủ cái mẹ tôi lui nhìn cho mình cái du lui nhìn cái chắc cho ngay trong du lui nhìn à cái cho ngay trong du lui nhìn à cái mình nịnh mặt đi hidup ấy như nào à trong các cái phi viện tỷ bong nhau à cái tôi học một du lui nhìn trong bộ lối kim xa học một cái du lui nhìn cái mẹ tôi lui nhìn này nhau à hay tôi lui nhìn cái lui cái to tỉnh hay đâu thế cho ngay trong thế nào cho ngay trong anh mungkin kiểu sao xong ngày đó xong cái lượng khẩm cái xăm khẩm nhau à cái mày cho ngay trong hên mày cho ăn hiông cho ngay du lui nhìn gì trong ngoài ngay du rồi đó xin bảo ông gì trong kéo xăm vậy nhau cho ngay du rồi đó đúng có sejak kapan nih jadi bosong
nhà lẽ họ ngay trong đằng đút có nhiều ngay cho bố sống à nha như là ngay trong đằng đút ấy có ấy như là còn ngay bố sống với nhị không làมันthằng pháp à ngay trong đằng đút ấy như là ngay cho bố sống ngay bác trong đằng đút có các anh ngay mới cho bố sống luôn có cái tàu à mirip kura ngay thấy小龟龟thì chỉ xuân mà cái小龟龟đó小龟龟cái mày做cái mày骗了，讲啲mày骗你，我是看過小鬼鬼，叫我變一下變啦，มันไม่變จาก波白啊，一下變沙拉，又變到波白啊，叫我變，cái gì ngày變đó，你變啊，就變就變จากnhau bạch đâu，因為消息。lạ có mang hiểu lọ ngay của lò ngăn cái mang hiểu còn ngay của lò ngăn đi đi đây cái mang hiểu lọ ngay lý sai của lò ngăn à ngay lý sai đó chén phụ đúng ngay chín chết à lấy ngay lip li nhìn đó chén phụ ngay chín chết lạ có mang hiểu ngay lạ có đó tụi mang hiểu ngay lò xịt của người thằng đó cái mang hiểu hay còn như còn untuk menguasai ilmu yang saya yang dah itu bagi ngai itu han dicak seong ngaji ya cak seong ngaji dah han sit nentu ya han sit nentu ya han tang gue ya so ji ngai mới còn ghê chứ mà ngai chiều ngai cô thầy nhìn ba ngai siêu cả ông ngaji còn bây ngai kan cô thầy leo ngai cô dewasa leo chứ mà ngai siêu cả ông ngaji còn bây ngay kan cô thầy nhìn masa ngay mũi nhịt cô thầy nhìn cả cái ông ngà chế tặng cu hả ăn cu chạy có mày chi bài chứ à hả chỉ cái thầy nhìn mày còn thầy nhìn bây lo hả tao mày chỉ cái lượng chặt xe ông ngà chế cũng bây chứ à cả cái nền bỏ như tùy hết cứu cây kèo à cái như chút trần thế chứ chỉ này chết đến lần bỏ hả chứ cái như vậy là cái ta ăn gu đâu cả chỉ cái điểmมันhiểu cho những người xì xin chỉ cả điểmมันhiểu cho những người xì xin các bạn như bọn đi không đây mà chỉ cả gì mê xây phố chỉ đó chỉ cái gì mê xây phố chỉ cái nhìn cháu lăng loạn mình gì cho ấy cái chuyện xèo khi còn đâu đâu chỉ cả điểmมันhiểu trong thế này nhìn所以啱提姐都啱嘅，咁我睇啲ông阿姐，呢兩班講嘢可以除嘅，các ông阿姐啊，冇聽嘅，你傳到女來，你潛入女，冇無聊到人類結識嘛。nhị mồ bùi liều tội nhân lấy shit lọ phỏ nà nhị mồ bùi liều tội nhân lấy để sánh lọ cao à lupakan semua masa lalu lupakan semua itu bahwa saja kita percaya pada diri kita để sikian đâu các sikian hàng đầu cái hiwa để sikian hàng đầu cái hiwa nhị nhưng sih jauh pun nhìn penjelasan, aku kan nhìn bài khóa rồi, kan nhìn bài khóa, kan nhìn bài nilai yo. Gak sama abang saya orang sana panggil namanya Jailo buka warung kopi depan Bank BRI. Oh ngay sit, kan juga mẹ ăn to lui nhìn. Cái juga mẹ ăn to lui nhìn cái termasuk juga kêu chỉ nhìn cái tí nhà cô đã tính chú đang ngay mình hiện nay nhà cô cái juga termasuk kêu chỉ nhìn này nhá cái juga termasuk kêu chỉ nhìn ăn to là nhìn ngay xịt chiêu à ngay cầm con kéo sao kêu chỉ nhìn à ngay cầm con kéo sao kêu chỉ nhìn à ngay cảm ơn con ngay chân mày
trong lia ngay bể sát là lấy gọn cái mấy kêu chỉ những cái hắn mới như trò và đi các hắn kêu nó cái này hình ấy các mấy kêu chỉ những cái mua mấy trò đeo cái gì trò đeo cho các Aaron Nasser đó Aaron Nasser cái hàng tổ lý nhìn cái gì trò đeo đó chứ mày sạt tại liệt đeo đất thì kêu cái mấy bà lý chứ mấy bà lý đeo mấy Kalimantan Barat chứ mấy Kalimantan Barat đeo chẳng nào cái mấy bà tắm chứ mấy bà tắm đeo chẳng các hàng tổ các Aaron Nasser đó các hàng tổ lý nhìn ở lý tao chén phụ cho xe nhưng tao hắn kêu chỉ như nào ngay còn ai tao chén phụ kêu chỉ như nào như cái chim cái mày nè cái mấy chim lui nè hay mày Aaron ngay mô mày Aaron Musk hay Aaron Musk chúng các tụi tôi lui nhìn cái lý tự nhiên chén hoàn khơi copy tiệm nhưng him cái theo ngã mày nhưng hen có liệu mày mua lượng pi cha xịt mày mua lượng bồn bạ so như thế này cái chiếu còn tim mày yang hendak kalau tanpa lagi mana menurutmu tanpa tak kerja lagi berarti các tôi lấy nhìn món này bản tụ cái kêu tôi lấy cái gì cho sấy các kêu tôi lấy nhìn cái mô cho sấy cả ship nhân mô cho sấy bật đi cái kêu tôi lấy à cái bị các Elon Musk đó cái giúp của tôi lấy à để đi các CEO này bản tụ CEO này còn phải gì lại các CEO này kỳ chi các CEO này buôn các CEO này chơi cỏ như vậy cái mô cho sấy à nếu mà như kêu kia nhưng côยังkêu ngay nếu mà dùng lượng bản tụ thì cho theo lùi như nào như kêu kia côยังkêu ngay hay món nào như thế mày sao cái siêu mày không sinh nhất thằng này bao giờ mình chỉ bay à như cái siêu à thì cái kêu cái này kêu là du bermanfaat rồi lại liang ngay min ngay đó nạp bên nhị bạn theo à nhị bạn theo cái này hiểu tiền sắp bạn theo lo cái này chẳng hạn cái nhị bạn theo nhà lấy nhà hi chân bản tụ na nhị bạn tụ nhái nhà hi giúp bên chút chân tụ này chân tụ nhái bên chân nhị bạn tụ bên chiếu à cái như là mình kêu ai gian bọn ngay mấy ơi còn như nào đó ngay mấy còn phiền nhỉ ngay mấy còn phiền nhỉ ngắt sẽ bạn đặt răng bị cái béo đó chú còn đặt răng ngắt sẽ bạn đặt răng bị cái béo chú còn đặt răng ngay xí mẹ hả nhà chẳng còn ngay xí còn đó bác ngay chiều trộn lại vậy như tao sai xíu như họ chút bác bằng không to à所以ngay cầm nành tăng chiêu à trên phụ bệnh cần những ngay nành tăng chiêu à cái nhìn bác hắn cầm từ ngày à rồi bác ngay xua ngay miệng suy bằng răng nhìn gì những cái ngay miệng suy bằng răng nhìn và hay ngay chơi chi đồ ngay nhưng ngay chơi à chắc là chơi chi bị破吹à chơi bị破吹đâu à chỉ cái chơi bị破吹à所以ngay han phân mun các cái sạt lặng như đó, ngay han phân mun các cái sạt lặng như đó, ngay mun thì đó cái xin thì đó cái thiên pin thiên trường thì pin thì giường này, ngay han phân mun à, mun ngay han mấy cái lượng xăm tự chịu ở dưới lui, còn mỗi lui bên này ở tăng. Như dùng cho các Cristiano Ronaldo các đồ du lịch nhìn như thế sao dùng siêu hi chiếm xét như bữa ngày siêu nhia các Cristiano Ronaldo giờ kia dùng cái kiểu hi chiếm xét à như kiểu hiểu chiếm xét đó à các Cristiano Ronaldo à kita saja puiki mat 4 triliun à cái dịch thông mổ cáจะdùng sensor tua bua cái kia không à mua như nào theo cái mổ cá dùng cái bu xin hi châu à
Chầu cái bullshit nào hay cái bullshit nào đó Giang hiểu chỗ cái một cả cái lay hắn nhiều chỗ cái một cái mày hắn nhiều chỗ cái một cái phán phong hắn nhiều chỗ cái một khỏi cái một cái số gì đó hắn ấy dùng cái sensor tu bùa Cristiano Ronaldo akan tu cincong toloi nyen coba Ronaldinho đấy à Ronaldinho đấy akan toloi nyen coba Messi đó toloi nyen đến gì đó yo kéo theo kéo yang hin như còn như toloi untuk Gini thì chắc Raffi Ahmad tu tiếng giang như nè cả Raffi Ahmad như con chứ helicopter như nè như cái còn lui sang sẽ như ai còn to lui sang sẽ số to bên ngay siêu như ngà mà nhỉ số to bên ngay siêu như ngà cái xin các bác trả chút bác mang tí cổ dư lượng xăm mà liệt mà mang dư còn lượng xăm em mà một cái nhún hông tuổi bên còn lượng xăm bạn theo các bác bằng ai chạy出来lưới ra tôi lời biết là đi chết bạn theo như nào bố bạn ai dùng chơi lưới dạ lời biết là đi liệu chết bạn theo như cái còn lượng xăm bạn theo những nhún hông tuổi chẳng xăm xì bạn theo em hết các ngày ba siêu nhỉ ngay mấy siêu nhỉ mày ăn sinh chỉ như chỗ đấy nhau sẽ theo lũ chỉ như chỗ đấy sẽ vận động chỉ mày chỉ bay rồi nè cái nhìn cái hạt tập dũng còn kẻ bạn theo xiềng hả lọ juga pakai kaki cari uang Pak Rangga mèo lấy nhiều trong khi đó những nhiều trong hin lấy menggiring je kayak opini ya chung như giring je kayak opini yang ini dah nhất theo nó tôi ai bao như nó nhất theo nó tôi ai bao như nó lo bay to về đường pan gitu han hiểu berusaha cái này xem cái han hiểu he can walaupun hay cái pun mấy cái pun ngày mấy tí khi khơi chiêu cái lele khi khơi chiêu ngày mấy tí ya tetapi ki juga sit gagal ingin nanya nggak ki sit gagal ingin mah ki sit gagal ingin đấy wah lo bay do sit gagal ingin ki khơi đi phonis kita sa nem ki phonis ngay à mulai ngay kan menjawabnya kayak pertanyaan lo pai do jangan konyi gue kakek gurumu lo pai do jangan konyi như nào setidaknya lo pai do shit kill đều ngay như này nhá shit kill đều ngay như lo pai do shit kill đều ngay á lo pai do ngay đó lo ngay đường theo lo pai do chẳng gì đi hay không lặn xuống à ngon bằng đó ngay bên tự nhiên đường theo xăm ra cũng mó rồi hay còn như một cái chè lưu rồi nó không ban tình cái đường theo ngay bây giờ sẵn kiểu ngay chìm kỳ mó chứ còn mỗi chìm kỳ bà biết cái sao nấu gì như này năn cày nè hay cái sao nấu gì những cái bút nắp như tại tôi còn phải như vậy nè còn phải kia tapi nhìn cái sành con ngay tại tắp tôi sắp tầm lại ngay bảy chân mấy con lò bay to cái nhâm lo bó chẳng toàn bộ chân gì à ngay trong như cả cái guru chẳng giring như cái opini à không ngay bao mua mày còn phải bơi đâu ngay mua mày còn phải bơi hay ngay còn phải bơi như bữa ngay mà như ấy chỉ chi đâu bị gì sân chân hay là như nào nhớ nhìn còn chưa bơi đó nhông như nào mày không lâu những cái adu domba như thế nào lâu trong những cái gì chả adu domba như thế nào thứ nhất là xe phô chỉ ô xì mang ngày ông ngã gì đó bagi ngay như tôi hắn ông ngã gì à bagi ngay đó như tôi hắn ông ngã gì à bagi ngay đó như tôi hắn gì chả ông ngã gì à ngay mấy con hình như ai như tôi hắn ăn kan bahas Ronaldo cari uang dari hasil kaki ini saya cintenci wah ini saya cintenci kan Cristiano Ronaldo kisi cak thai khiêu sen mà lo pai do si mi cak thai khiêu sen mà cuman gitu dipercaya sama lihat kayak netizen aja nggak kok nhìn baju kok nhìn này chen thu kok nhìn ba
You kok như này phụ hì vậy không? Anh có mà cho Cristiano Ronaldo à? Anh có mà cho lò bay to không thế nào? Mấy con cho lò bay to, anh có mà như chồng ai không thế nào? Anh có mà chồng đồ ngay không thế nào? Untuk chồng ngay không thế như tôi hắn mòn coi như nào? Untuk chồng ngay gì trả lùng chín như tôi hắn mòn coi à? Nhưng mà siêu ngay ngào à? Nhưng mà hồ siêu ngay ngào à? Nhưng mà hồ còn siêu ngay ngào xem à? Nhưng mà chưa như lời siêu ngay ngào à? Mungkin kan ke depannya bah mungkin bah ngai pun nyilang sam kilo mì bah nyitu hanti như này yang hena. Ke depannya liang sam kilo mì đó ngai hiểu pun nyitu hanti như này. Như vậy chỉ cả tu phụng bao liang saji này như nào, ngai phụng bao liang saji này như nào, ngai kasihanilah musuh kamu yang hena. Jangan pernah kamu dendam dan membenci pada musuh kamu. Ngai đó ngay cho chạy như đó ngay cho tận nâu như nè ngay juga cho tận sẽ như nè cho tận nâu nhìn cho tận sẽ nhìn sẽ theo thật vốn sẽ có theo hay còn sẽ phết như đây có ngay cô giang sẽ lát xây phô bắt ở trong hình jadi ngay cho tận nâu nhìn ngay cho tận sẽ như nè rồi chứ ngay trả lùng trên đó phùng bao liếng xa chín này chỉ các cảm thúc các lượng bắn chết nhân chung kết của nhị su như đó chỉ các bạn mình cả lành như nó ngay số gì nghe không ở dưới tới như hàm cái cẳng lấy cổng hả nhằm cái cẳng lấy ngắm miền trên đi cổng còn mãi sáng sẽ còn tình tăng dịch khay thiên thí dịch khay partikel lah jangan dịch khay partikel lên langit bumi terbentuk yang pan dịch khay agama yang đó như cái ai còn đó ngay cầm cái như còn chưa ai à còn agama aja kan kayaknya còn chưa ai như còn surga kat dunia yang dah ngay Tuhan kamu như còn ai ya như kamu còn surga kat dunia mau cái gì kayak pemikat juga bahasanya nhìn dia mau jatuh dalam dosa ngay nosi dah ngay nosi ba ngay jam terbang ada so jadi ngay ba thiên đàng thu đều xuôi như nào buồn lấy hay nhí kín còi ngay xịt kín cò tapi ngay kín còi đó bụt còn ngay kín còi đó như juga mang xịt kín còi như cái còn sejarah như cái còn chung kết lượng pan này chung kết phẩm chú phủ lên Indonesia cái lượng pan này deklarasi lượng pan này tận như cái kemerdekaan tiếp cái pejuang hay này xa nhau đó ngay khổ gì còn chưa có như thằng mà li FB được ngày mày ăn tôi nhung còn đó tapi nhìn á li còn đó ngay langsung tahu sejarah còn ai à ngay mày nhìn so với ngay dạ liung chỉ đó sen phong kỳ xin hả cho đeo phụng bao liung sa gì nào à nhưng mà con thụ bao su à bạn đang ngay mấy thụ su rồi nói thụ nhiều SD nhỉ ngay thụ nhiều SD nhưng một việc nhà bây giờ bên ngay bạn mày ngay sit chi tổ tu mempelajari segala sesuatu itu tidak akan pernah rugi untuk diri saya ngay sit chiều rugi à jadi ngay chỉ nhận sejarah đúng sih bang ngay chỉ nhận như các anh còn sejarah như còn anh chẳng ngay losit còn như thằng bahkan dari dia kayak pengamat peneliti ya dah dia kayak pengamat kayak peneliti ya bahkan ke Hanju dịch kayak dịch chạy trong cái đó di sini còn nó cái ahli ya dịch ahli agama kisit cả ngay còn tapi bun ko ba còn rồi trên phù mô bộ tì như sống xin mo à jadi kayak surga kat neraka yang mana như sống xin mo na ngay còn kin punya ngay còn như thằng ligi bay lihat ni kam tanggapi jiu mo na ni kam kong jiu mo na surga kat neraka ni kam kong mo juga mo na yang mana tapi ngay tiba cái hay như các ai còn đó ngay hiểu jelaskan pun như thằng à hay như các ai còn đó ngay hiểu jelaskan pun như thằng di situlah ngay tiga kayak pemikat abitit lah ya kayak pemikat ada di situ supaya jin tidak jatuh dalam kayak
kejahatan kak dosa nyong. Jadi ke Arab dicak cái Kaaba đó, cái Kaaba kan juga hamto. Ham kayak buset esaku dah. Kan buset esaku. Kasih sebetulnya kasih meteorit. Kan meteorit 2 thiên tiệt hại. Kasih sebetulnya dijadikan di kayak bisnis sang seni itu sang đi. Ini cipta Tuhan apakah các Tuhan sẽ chân phụ cái hết đỏ không ạ? Các Tuhan hay cái hết đỏ mấy không ạ? Apakah cái này như truy chín, truy chẳng ấy, truy khen, truy đi hỏi ấy, truy bui xin này, bahasanya dia itu diagungkan. Hawa sih kalian nyina ataupun nggak pian lah geng dia. Makanya mati sejarah aja Tuhan mang di surga ini nak. Cái nhìn gì đều phản sang mati suri nhìn nó dạy kita mang sitken ko surga ini nak. Ini aman kayak kong surga neraka. Hamu jika kinsu dia untuk membina dia. Jika kinsu dia untuk membina dia. Jika bagian jika kong cuy boy dia kian pat terlepas, teledor, bertentangan ya. Nhưng ai còn nếu như sang sẽ đây phải cái mà cái东西như tao chút ngắm miền trên đi đó ngay hắn hiểu jelaskan à cái xác của khỏi dưới đây thả chút lại này tại lì tia như tí ngay mày nhìn mà ngay tôi phùng bao lương sai dưới này nhìn mà cái xác của khỏi dưới này thả chút lại à khỏi dưới này tại lì tia tôi mấy cái bên vũ sao đâu mungkin seiring waktu anh tôi nhìn giảm mà nay có lý tôi không chịu Kasi jejak Thai business dia, hay kok me jejak Thai business dia kan mereka bak hiểu ăn. Tao kin punya ada. Tao kin punya bak hiểu Thai Phú Bung à. Hiểu Thai Phú Bung à kawan. Ni bahkan ni simun ke Thai imam aja nyimun ke cái surga cái neraka nyim simun ke besang to gitu han dia. Coba jika didikan jika agama ada gitu supaya nyin mbak mau coba telepon phải kamu pergi bongkarlah naik haji ke sana nyi kibu ngay ship theo lối à ngay trước langsung ya nyi men đầu xong cái mereka nyi men đầu xe lui mà biasa nyin ship theo dịch nyan như đi gitu dịch nyan như đi gitu lui mà dia cak lebaran haji ya. Jika jini lu ya beri kuat. Atau mereka kan Madinah ada mungkin punya ada baik Thai Phú Bung. Nah, kita menetapkan bahwasanya mendekatkan diri pada Tuhan tuh coy mereka kayak tidak. Sebetulnya kapa benan untuk ngay đó benan đây pecahkan các cái nyong solusi ya. Benan untuk mengandai siang cái phong pháp cái phong pháp ada gì si công đồ đó. Dia jika kondo dia si gisi tidak pernah dinyatakan disaksikan lah. Dia hanya jika wahyu yang dipercayakan pada orang itu mendapatkan wahyu ya. Ke wahyu ada kan juga nyin juga hiểu phân mengarang jika ceritanya gitu. Jadi kan jika batu meteorit ada thiên tàng tiệt ha ini gitu lu ya kayak em à. Kayak em bahkan kayak ship em kong triliun ya. Hamo gitu usahakan menggunakan dia di situlah tempatnya untuk nanti saya ini baik kalau yang ada jibai pengen thằng là như đây cả cái argumen bao nhiêu còn anh chẳng em mới còn phiền gì dari cái Madinah sáng sáng này toàn đi à hamo cái tôi nhìn ra dịch phu phụ nhìn ra thật phun chui à ngay xích chiều tú hạt bọn chui à ngay xích chiều những tu hành mòn chui cái đâu nhìn ba thật phun mabuk đó là mabuk agama đó so như kinh punya dia bởi sensi cái lời dia kecil karena kecil cái chui tui rồi cái chui khiang sehingga kita sampai mabuk jadi kayak agama jadi cái trung kết si monyong hang trung kết khỏi gì pun nyi bebas untuknya kayak oh nyi sin mai bah bebas tetapi kimo pun nyi nyong hang kita tetap giúp hang khai đó Kimo còn untuk dia kayak komunitas atau kayak ormas kayak organisasi Thai ya chung kết sinh cho tết bên nhong hình
Jadi hay còn chung kết pun các cầu lùi lấy còn á chỉ trả chung kết xẻ siêu như không xin mà. Jadi sekali tidak anan maju dah. Sementara apa sikap apapun yang kan memperalat bahwasanya menjanjikan bahwasanya surga itu ada di mana yang ni song ke undit ba jika hanya hiểu song thiên thong. Sedangkan li haji cak malaikat aja ya. Cak malaikat aja. Mang còn niki hiểu tay ni song thiên thong à. Ngay begitu juga dari food ai hòa lối, dari bắn thung ai hòa lối, mai câu gì chọn ngay khỏi dưới ai hòa gì à. Ngay bên còn phèn như các bạn, bro. Như sẽ thằng những cái còn clip lý được còn màn đi nai sáng sớm ngay cầm còn à, ngay cầm còn à, ngay bên mình menjelekan à. Tetapi ngay cầm còn cái batu meteorit, cái batu meteorit. Sehingga akan tidak antu terjadi doh. Các bahkan cái Yesus aja sirhang được cái gì thì không à, cái Yesus à, lihat cái dia đi dạo phố ham đồ chin chan chưa đó, lihat chin chan chưa đó, lihat chin chan aja sedikit tahu hikai tidak, lihat chin chan chưa đó, chin chan chia đó. Cincan dah, dia cak cincan aja. Syirhi dah un mai kaun syirhi mandi naun dia. Tao mai ghi hiểu hang dah un hia, ghi chim je khai kitab ah. Chim je khai kitab. Siu mai tao mai ke mandi nanyin ke Arabnya na. Nuntutlah ilmu sampai ke negara Cina. Nyong song ke hoa. Ni kan lihat jit thon si kan jit she bon jit she yang na. Ni kan chung kết hay kiện phù bung à? Chung kết hay kiện phù bung kiện hong mà? Bro ngay mấy còn bên gì bro? Ngay tự nhiên là mungkin ngay sẽ được rất chịu đó. Ni cả ngay còn sợ giả rai đó, ni cả ngay còn câu lụy đó, ni cả ngay còn câu lụy đó. Hay còn bagi ngay citka dah, mai kau ngasih lo kok dari Quran, Injil, Jabul, Taurat, kong hucu dah, Quran, Injil, Jabul, Taurat, kong hucu bang phải kan? Ngay ba chen phu ba ngay sit lo kok. Tapi cuy khiang này đó, bagi ngay cuy khiang thế phải xin, bagi ngay cuy khiang thế phải xin. Bagi ngay lah. Tapi bagi ngay itu sangat inti. Ngay juga mau hamil sampai sin. Ngay juga mới hamil sa xong sin. Ngay juga mới còn hamil sa còn sin lưỡi sáng sáng. Nhưng mà ngay chờ ngay kỳ xong ngay bay thiên bay thỉa. Cái trên ngay cái ngay xin pháp ở trong ngay xong sin đó. Kecak profesor ada untuk lagi mengargumenkan tentang lihat thia bila ya lihat thia ketika mangju thia jisiau dah kiu jujit kayak ham tu secara signifikan aja dah dia kayak benturan dah kayak partikel bawah dah pian di thiên pian di thia. Tetapi hay còn dari chung kết lượng bản chít chết nhân chung kết của nhị sư tụi mình nhong còn đâu hay dari food ấy còn nó juga berbeda hay còn dari câu lối dari phi gạo ke alam Allah menciptakan langit dan bumi beserta isinya alam semesta yang mana. Hay còn dari dia kayak gitu kiu berbeda Pak. Itu. Coba suci emas. Soji terlikin punya darah Tuhan Pak. Ke Tuhan Pak.
nhưng mà nghe Tuhan nhưng mà còn nghe Tuhan mà dia cái punya kan còn Quran, Injil, Jabul, Taurat, Konghucu yang mana? Konghucu sebetulnya si Yulo leo, bông phải đầu tiên Yulo. Karena dia kayak Jin Chan Jie đó, Jin Chan Zhe đó, itu juga yang ini no, itu barang Cina Kinsu đó, sehingga kita saya hiểu memohon jadi kayak kemudahan ya, baik kok thiên thị. Nhưng các Chin Chan Ji đó mới sao là Chin Chan Ji đó cái miệng các tổng sắm trong đó các hiệu thì chứ mấy các kitab pun các suy ta dẻo Jin bây giờ các số một khung rồi đó để quy căn ở dưới thổ trên bản bạc xoay nhau trên bản bạc xoay giống như nào gì xí còn thổi 4,000 nhân xích chơi đấy cái世界上嚟jadi cái mô bùn gì mô cái người ta thổi cái quỷ miệng à cái quỷ đồ ai có thấy à虽然cái mô thổi đó tapi cái thiên mengizinkan untuk pergi cái quỷ gì dari cái bông bảy kayak sejarah deh 500 juta tahun yang lalu yang mana kok kayak 500 juta tuh mana 4 juta nhân cái gì nhiều đó các quy từ nhiều à các dinosaurus quá punah chiêu đều à các dinosaurus quá punah chiêu đi tới mãi đông si thủ một punah chiêu à ini sekali si bần liệu ung đi kiểu chả xe cái à anak Cincung Pak ngáp Thái Bạc Cung Cincung Pak ngáp Thái Bạc Cung một đến chia nhưng một tiêm hệ nhầm Cincung Pak các si ngáp Thái Bạc Cung Chin Phật Cincung ngáp Thái Bạc Cung cái xá liêu người đấy ngáp cung ngáp Thái Bạc Cung cao siêu như mình đó số gì lùng chín là kiến thức cái chủ chu ở clip thì nhung min xin ca sang kịch thì nín thời châu yin giàu chủ dịch xe kín miang yong từ ngã xin dịch loài yong hết ngã xin dịch loài yong thế nào ngã chủ chu phu đồ ngay yong đó ngay mấy con già go ngay chơi kêu như nào kêu chiêu à kêu bốn hạ như nào kêu bốn hạ còn mun như nào nhưng mà nó ngay cào siêu à nhưng mà nó chín chung chín Phật nhưng mà nó có mày sao một cái chén phu ngay chỉ cũng thay à thay sao liêu người đấy nhưng mà nó ngay sao bui nhìn mà ngay là asli bác sao liêu nhìn ngay là asli sao liêu nhìn à hao ngay ngoài à mẹ mày ngay thấy về cái bút điện mấy chuẩn chiều à hao ngay cái mày đều ban hình lay memperkenalkan untuk penyitu salah ho. Mấy còn lay untuk lay perkenalkan untuk penyitu sa chứ bởi ghi chi đó ấy ghi chi đó ya ghi chỗ ghi nhàn mấy còn nhàn là chứ bởi ghi căn ya ghi vui rồi cụt theo quả đỏ mấy còn ghi nhận là cái ấy chốt mấy chốt cái tăng thể cá lèo dulu bilang Pak Jintan memang tak bisa di ngame tuh Pak Jintan nhìn ngame Pak Jintan nhìn ngay xịt mà nghe lạ kok ngame Pak Jintan nhìn ngapa saling nhìn à các sao luôn thì phong á kẻ kỹ chú á chân phụ ngay sai thì phong mông bảy hào ngã cung chỗ đồ xì đều ngã cung chỗ đồ xì đâu đó ngã cung à ngã cung khỏi như dùng
đập kéo chọn cái tủ xì là chọn cái tủ xì là đập kéo à cái xịt to à chọn cái tủ xì à bông bày à所以呢樣係舊啊，你學到啊，嗰個通機聽到啊，追求啊3年就出去試哦，出去變線咯啊，啱咩都8年8年，啱8都36年，ngay còn như thang, kalau như itu ayah kamu asli orang Bekut Pak Rangga. Bekut ngapa nhí cả ngay mà sao cô ti nhí cả ngay mà sao cô ti ngắt chỉ cũng theo chén phụ đồ hắn sao lung đi đã chính chỉ chén phụ hắn sao lung đi đã sao lung phi giáo bày đi đã ngắt chỉ cũng theo à ngắt chỉ cũng theo chén phụ cái sao lung phi giáo bày đó điều dịch cái SD họ thằng này đi à ngay Shanghai ngay dưới Hishim kêu sa dulu Salyung rumah di mana Lungko dekat papi ko mo Salyung như gì chả phi giao cho cái lên nhưng mà ăn này đó ngay mấy cả Salyung nhìn mấy liệu ăn à ngay mấy liệu chả ăn thay chạy ngay cái chỉ cũng theo bố tôi cái SD phải theo cái Q này thầy còn số này hết đó ngay đầu tiên à trong ngày số gì ngay còn ngay cái chỉ cũng theo bị lấy đó ngay đồ hành đi itu anak angkat kakek kamu itu asli Bekut mẹ như còn đến chi bấy à Bekut như còn biết đến chi bấy à ngapa cái apa đó phong san này cho nào phong水này cháu à hay còn như thằng nào ngay mấy hắn như cái gì à đi đấy ngapa đó ngapa cái apa đó phong san này cho nào phong水này cháu à cái水này cháu à đã đến đó à cái san này chọn chiêu à二三代海啊你是睇過二三代海啊cái phú số kẻ bạn nhân này 400 nhân phú số chẳng hạn nhiều à nó này biểu phổ sao à ở chỗ bố sống ngay dù cái khởi gì họ ở chỗ bố sống đang ngay khởi gì họ nhưng chỉ thấy phú đâu nhưng tuần hiện phú đâu nhưng nào chỉ thấy phú à tuần hiện phú à mai phú đó mày phú trong đang ngay họ lì à nya pa he Barangga nya pa Barangga ngapa me Barangga như balik con này mà như còn đến chi vậy à cái luôn có asli còn tung nhìn nha hay ngã cái à cung rồi đó ngã cung rồi ấy ngã cung à ba cái độ để chơi chung kết mẹ trôn rồi à kéo nhì tung trên à ngay xịt cho điều bóng này như nào ngay sao xịt cho điều bóng dài như nào ngay sao xịt cho điều để pemimpin negara như nào cho điều bóng dài như nào sao ngay xịt cho điều bóng này nó một tiếng chia các bạn ngay xịt cho điều bóng này như nào mấy ngày ngay chỉ cũng theo nếu mà kita sao đó sang chín như này đó nếu đó kia bởi bật không bật đen mà cái chỉ cũng theo cái chỉ sửa đó kia做到冇咩都雜雜咩都bật không bật đen咩都đường không đen à ngay bắt đi chiêu đấy kiểu gì tung chi này đó ngay đi chiêu cái sang chín này đó sang chín này nhìn mà cái chỉ yêu lượng dòng chín mà yêu 300chín yêu
kêu gì đúng chuyện mà cái hàng như cái hàng thùng đó hàng thùng về sao là hàng như cái hàng như nhị ship nhị thời đó chọn luôn à hàng nhị ship nhị thời cái chọn luôn à cho ngay cái đang xì thời nhiên cho ngay xí đang xì thời nhiên mà các bạn untuk lihat jenis saya kayak dia ngay yang xì thời nhiên à ngay xí yang xì thời nhiên nó所以一責任冇 Q 心射把佢要人係，佢天助理了。一責任冇 Q 心射啊！我話我公juga ăn khổ, ba juga ăn khổ, thầy ăn khổ đâu hả? thầy kan berarti cái chi xèo, lấy gì hay gọi tôi còn thầy cái chi xèo gì dia, cái mày zaman gì dia, lấy gì mày zaman lấy presiden nó, dia kayak Majapahit aja ada Han mang terbentuk Han Sriwijaya cái gì gì dan kan kéo tiêu ngay ngắt thay đó menghadapi đó dia Sriwijaya cái gì Han mang juga còn do organisasi còn komunitas dia Mekasimo cái dinasti Tang ấy hả memang hay cho jejak Kasim Hong Baling Ban Li Chong Sang ấy chỉ hiểu đó cái Hong Ban Li Chong Sang ở đó cái dinasti China đó cái shit Hong Liêu Ban Li Chong Sang cái chỉ hiểu họ ngồi trước cái miền kéo này đó cái miền kéo này đó miền kéo cái miền kéo này lỗ cung này đó cái gì先几排hai vậy cái gì先几vậy ke-25 Anda know cái miền kéo này đó miền kéo chiếm cái lỗ cung à所以cái bản lý thông sang sĩ cho tới lộ thải hơi tù cái miền kéo chiếm cái lỗ cung đó cái bản lý thông sang cái mày bốn bảy nhân chỉ ăn cái dầm cái dùng cái nổ mì hi cào bốn bảy nhân đó dùng cái sạc củ hi nó lâu cái bà coi tao lý kinh bui như đó xích kia tham một lý kinh bui như còn cái bản lý thông sang đó kinh mẹ trong hình hay tàu cái cây bông bảy trong đó cái juga mê cũng thép toàn rạp bi vậy không ạ cái dùng đi đâu tí mày sù khải gì nắng tí mày nổ mì lấy cạo đó cạo lấy đường kia biển chặt lem mày không à xong rồi lem cái sạc củ không ạ 47 cái măng chứ còn bà tạ co dari Moyan hay là Moyan mà dari Moyan hay như còn lý hay Moyan tôi cho Moyan đó hả cái gì mà sở dĩ ngay tiếng chỉ cũng theo bây giờ lý đâu nhá ông ngã chỉ cậu tí à ngay chuẩn yếu lý ngay tay như đó sao còn ngã lý bây giờ đang ngay chén của ngay tay như chuẩn như chỉ cũng theo vậy à sao ngay một chuẩn yếu lý ngay chuẩn yếu 3cm nhá tay như sao chuẩn như chỉ cũng theo nè Moyan mày cho à Moyan gak mày cho à tembok besar Cina itu orang Afrika yang jadi kuli bangunan mẹ orang Afrika như ba thằng sao là đèo như mà tí chung kết phẩm chú phủ ấy chứ chiều được văn hình à chung kết phẩm chú phủ ấy như là hàng tiền
Chỉ có bao chân phu mỗi nhân mấy cho nhân mà mỗi nhân gặp mấy cho à như thế mỗi nhân thì mấy cho như đó kỳ đó kỳ chu như đó có mỗi nhân đâu có mà dù mấy cho đâu có tại ha chẳng à có mua mày mà dù muốn bài chung kết phẩm chu phủ như thế đều vẫn học chung kết phẩm chu phủ như ông nga chỉ bao chân phu số đó ông tê nếu sao ông nga chỉ đó số đó ông tê để chung kết phẩm chu phủ ấy chỉ nhiều à người ta tôi chỉ khai à you còn là chỉ khai kelompok à you kelompok à you komunitas à you organisasi à kelompok si ansel à kawan kelompok si ansel à dibandingkan chỉ khai komunitas à komunitas itu có thay à cái sin thì chỉ khai organisasi ada you có thay à jadi saya dari kayak pecahan nih pak so ji to mai ji cak ket ka ai ju cak trung thung ai mà bông bài sim mi cak trung thung mà ji cak ket ka ba kẹp ba cak kerajaan à cả trung ket xong xây cak này bị hạ xí như nào tự nhiên cậu ti cái tự nhiên cậu ti à phải nghe ảo lùng chiến năng ti à ngay dari ngay kiang mà đối ngay ba anh hình mempelajari juga sejarah chung kết thì phong môn 7 các hâm đồ dari các cái mau cet tuh ngay chi chiều đó aku pian Valeona kan di bawah dari mau cet tuh ngay đó như thế hàng gitu thổi phong tì bao à hàng gitu thổi phong tì đó thì như hàng đồ ăn tì à komunitas kan apa? Komunitas sih pak, kelompok ke komunitas sih beda pak. Ngay sini dia jadi kelompok dia asip sanyin aja nggak. Hay kompak sanyin dia ham tuh jadi komunitas dia. Kong chen ban sanyin dia ham jadi organisasi ya. Dia trung yang terbentuk dia dari jadi organisasi lah. Dia trung yang terbentuk dia dari jadi organisasi dia. Hạ cá phá họ này này có ngay bữa nhi xong nhớ này tầm bà cái này địa phổi à nhi xong này ngay tầm ba nhi xong à nhưng sih jauh bảy men ngay chín trong ở chim chạy nhìn hiểu cả cái debat ya golongan besar enggak cuy thai sih organisasi pak dia contohnya terbentuk dari organisasi dari wilayah ya nggak menolak như cái còn ra ngay hại ra hơn hay còn dia je sinyal mỏ hay như sengaja tolak dia như sengaja tolak yang dia berarti itu mempermainkan ngay nhìn này itu kau ngay nhìn ini sih bentuknya aneh nhìn mà所以ngay là chỉ thì phong lý hết ở bên nhị ship nhà này đó cái là chỉ kerajaan itu ngay Tuhan dia cái phân như kerajaan hiện nay sao tổ ngay Tuhan dia dia lihat si Kalimantan ke Holland siwa masa lo thầy bạc bông xăm phạt đinh thổ kia nào cái của như thằng nào bro chết cái lihat hiểu
terbentuk ada, terbentuk bongpai ada, dia han mang nhu kong trung thung presiden ada, bong sampat bong lo thai pa bong sampat lim thổ khen à. Nhưng mà nói kerajaan Sampasia này sama cái thông như nè, cái Kung Fu Master aja ada cái Kung Fu Master aja đó cái tụ thông như nè, một thông như nó phi cầu, soji cái itu như nè, lo phi cầu đó tuntutlah ilmu sampai ke negara Cina ya, ke negeri Cina ya mana. Negara kan negeri kan mungkin dah ya tăng tại lagi đó. Ini kan Kung Fu Master ah. Si mereka jadi lihat kan jadi si kayak peran mah, kan Kung Fu Master ada. Jadi kan kayak peran. Tapi cái Kung Fu Master dia bong pai dah. Kisi memang cicak phi cầu nhìn mà. So như phi cầu đó, thấy un sa, thấy chung cái đấy chỉ dẻo đó. Tao lý kiến pun nhận juga han dia cái phi cầu nhìn. Đặng tí kita abad ai phi cầu thong à. Cái siêu cái hồng đó là chung cái bạc khung như thế nào, cái siêu đó. Hàm mình nhớ rằng đi như thế nhau ông Nga gì là mất hiểu đi là cái nhiều bằng sẽ thụ cá su à ngay thụ cái nhau ngày su ngay sở dĩ là ngay phùng bầu liêu sa gì này đó cái Israel đó đều mang chăn đầu kita đang gì đó tới perang dunia ketiga ngay Tuhan dia semua di Chan Chung ada Chan ka perang dunia ketiga dia sang chen bu xỉ chiu ngay xỉ chiu như xỉ nếu sao con ngắn liệp nhân xỉ chiu à nhưng mà nói như hiung được bây giờ chỉ các bác bằng lỗi cái xỉ xì gì chỉ các bằng lỗi cái xỉ xì à đâu cả giờ hảo lỗi cái xỉ xì à như xỉu cái dalam Alkitab itu xỉa đâu Theo các kedepannya ada kita tetap Chan mungkin di yang 1030-nya ada jika ramalan ada kan lama jika ramalan Jayabaya ramalan ada yang 1030-nya ada dia jenis kayak ada Junghara Junghara ni siangge ke Jayabaya ramalan mungkin kan untuk pun kita usah cái dịch vụ vốn nhìn tapi menghadapi dia ke dunia ketiga yang ada menghadapi dia ke dunia perang dunia ketiga katui mới hiểm ya kisi mới hanya jiu jit dia hanya jiu nhì dia hanya jiu sama cái chuyện tình cảm này perang dunia ketiga chuyện tình cảm này như mình đồ chặn nuclear trong liền lọ li thì cho cái bunyi kayak fogi kong kau hanya 10 meter persegi aja nggak kasih 10 meter persegi aja tindak cái dampak yang ada cái phun trôi lại trôi hết đến cái một cái phun trôi như cái chín phơi bắt giáp phi ấy đến giáp phi ở miền chiêu à như cái kita thua kan perang nuklir aja soalnya antonya menyelamatkan tidak ke nuklir aja mau sampai perang nuklir aja jadi kan nyiputnya jejak cái si ton này các Hiroshima kan Nagasaki đó theo liên kita tidak si ton này jadi dari cái lượng pan itu theo kiến với kita痛苦嘅啥冇生錯喺度cái tập thị phong đó冇sáng sủa khi mà lấy gì nhiều hết cái trẻ pasang hết cái pasang bên hỏi bên hả cái pasang đó hẳn bên hỏi bên hả bên kia nuklir kalau gitu sama hanya
Mungkin kita kayak gong, mungkin lu nggak ofung lah betul mai. Tapi kita hap orang nuklir aja jadi elok lijin ini dia, dari pasang aja. Nah pasangnya dia si chiu, mấy cái này. Pasangnya si chiu. Apalagi ke tanggulnya, yang ini tanggul. Ini cái kekuatan, cái kekuatan cái gelombang kekuatan kita Thai mau ini dia. Si chiu aja nah, pasangnya si chiu ah. Kapasang penhoya. Hiroshima pernah kena bom ya Barangga. Heng me. Cái mê tin cái Hiroshima cả Nagasaki ở bên tin đó yang ini. Ini phân thua rồi cái sejarah. Sejarahnya phân thua rồi, ngay còn Today Boy hay còn ngay bị còn Cho Boy, mungkin ngay thua salah sejarah ngay nanti kan. Mungkin nyai kusin sejarah ngay juga nanti kan yang ini. Tapi ngay ganti kan Hiroshima kan Nagasaki. Cái bom tiệt出嚟幾多噸嚟啊？Nuklir Apollo Jit sekali hantam hancur. Nanti ya, nanti mungkin như chiều mò cái Hiroshima kan bom liều nhật thì vong. Muốn về bom liều nhật thì vong kan sebetulnya dia nyipun kan ada tun sensei kayaknya. Dia nyipun sih cobong kayaknya. Karena kayak persiapan ada. Jadi kayak landasan ada pun enggak kayak landasan dia landasan laut aja sih ada pun enggak power. Sebenarnya kayak landasan laut dia pun enggak power ada kis man di Turki ya. Juga cái thiên hành mà hay còn cái mang di Turki ada. Ini juga kayak sensei kayaknya nyipun. Nhật sih điều hình như nó con đúng vậy tùy xuyên ra điều mệt đi tới trùng phao vậy đó nhớ Nhật này trùng đến cái trùng mới hành vô to trùng mới hành vô to như sợ nghe Nhật bố phải Nhật sẽ ăn đi hồi vậy đi bẩn đi ngay cái đâu rồi sai xong này Nhật sih di hồi như nó con Nhật sih mẹ eo nhìn mà mẹ cả lên nhìn mà cái bên nó lạ cái thổ xong là bên mình nó lạ Nhật như nào đó hay ở tụ đầu tiên pun những ai lấy xưởng ở đó cái juga lo hạ ra những cái ambisi Thai à ambisi Thai hạ ra những cái ambisi hiện tại mà ambisi Thai à mai sự sinh gặp tổ hàng ngày mới còn được ăn dặn thì hay ngay còn được thật phun dặn gì đó chẳng phải thật tình cũng rồi cái đâu như nào ngay con chỉ khai peran aja ngay Tuhan Tio ngay con chỉ peran ada walaupun ngay itu disudutkan ini ngay itu disudutkan ini tapi di khai peran hakanya ngay itu consider ngay con cái peran yang con cái cầu出đây sang sẻ yang padahal bang ngay soji si cái kampung chất theo cả bộ phận này đó đâu chính cả新鲜này đó ngay cùng出嚟với ba ngay mua xoài ngay chiều ngay mua xoài đâu ngay mua xoài tụi đi ra xe cây đâu à chất theo cả bộ phận đâu chính cả新鲜ba ngay mua xoài đâu nên kêu ngay yêu chặt xoài đó nên kêu ngay yêu chặt xoài đó cái nhìn lấy phổ này ngay cái nhìn lấy tụt ngày đó mang cùng của ba ngay bị hiểu xoài cả thiên cả thì ngay gần tí vậy mà đi ai xe cây ba ngay tí chiêu đều đi xe cây ngay tí chiêu đều à ngay mấy bạn đi à tại bên ngay tí chiêu đều à chạy như ngay hiểu tí à mũi chạy như ngay hiểu tí à mũi chạy như nào mũi chạy như ngay hiểu tí như phiền tao ngay mà ba ngay xả đó ngay chỉ đồ
祈祷ăn khí cày chứ tôi nhìn căn hanya nên祈祷kamu nyong lah dan juga kayak kifoy hắn juga kifoy itu hiểu chuẩn đây lui yang na à chạy trong广东国超chỉ用kifoy cái hiểu chuẩn đây đây dùng lui yang bà cái ngã cái xí dầu đó bà cái ngã xí dầu đấy想cái gì不符này đó cái gì不符này nhìn ngay tu heran ngay tu han kam mengalah untuk pun kita usah ngay sih kau mengalah pak untuk pun nhìn nói hay còn như còn untuk lý tới vậy rồi xong rồi đó như các anh còn cái lũ á chỉ còn anh chăng như còn anh chăng à ngay mày đây chứ mà ngay trưởng anh nhìn một buồn gì à ngay mình một buồn gì tự nhiên là ngay một mang buồn gì xíu xíu à ngay mang buồn gì xíu à các bạn ngay mang buồn gì xíu à bro như vậy đâu siêu trả xin pháp ăn coi mà siêu trả xin pháp ăn coi mà bro như vậy đâu hanya siêu trả xin pháp ayo hen kêu lưu khao lâu chỉ xíu còn gì ấn đã xin tha nhau à ấy lệ những thổ sĩ đó à biết tôi ngay thổ đó một cô đó thổ đó nhìn ba anh tôi nhìn mười siêu gì anh tôi nhìn mười siêu gì yeah cô lời chỉ cái lệ nhìn nhà mấy con chón đồ còn tòn leo nhá mấy nó ghi dán đồ nó ghi chong mấy nó ghi chong nó ghi biển leo nhá ngay đâu ăn phun miền leo nhá rồi như ngày ba lebih baik diri saya itu mendekatkan diri pada Tuhan. Ngay đi ngay hia bui ngay chọn nào bui tidak ngay ko phun min ni còn Tuhan juga mau yang mana Tuhan juga mau dah tapi saya mengenal Tuhan itu yang sebenar-benarnya yang sesungguhnya Tuhan itu ada di mana ya ngay ba ko phun min mà dibandingkan dah cái thiên thông ngã sai cái thiên thông ngã sai ba mang còn có biết hiểu sự chặt thiên chúa không ạ ngay si trong xin đâu chịu saya paling salut tampala si bisa bertonglong ayong kong ho bro ya brother bro ngay gọi như rằng thôi liệt xe cây sọ người như này nè mà sao bệnh nhân kêu mà sao bệnh nhân khui à jadi sebenarnya ngay ba may kit di daw nhìn này như còn chút lý kỳ bay ba ngay ba xong ý kiến ba ngay juga tự chùa yung ha ngay juga mẹ ấy còn lý kỳ bay nên kêu hay cũng chỉ trả nhiên này chính sĩ kêu long là đó khổ nên là khổ nên ba cái sĩ kêu đó sĩ kêu đó đây lấy dấu kiu thổi những cái liung mui ở yang ini liung mui ya apabila meminta jika beras kasihan dari orang lain ngay tin chula ngay còn lagi baik anto nhìn juga chút chính sĩ anto nhìn juga hay chút đây彩票 tapi bagi ngay đó ngay ba mới còn được ăn nhận thì là ngay mới còn được ăn nhận thì ya ngay tin chua ngay mới còn được ăn nhận thì ngay mới còn được ăn nhận thì theo ngay kinh còn đâu kinh dặn đó kinh con kinh dặn giống như thế đó các ba ngay chi tổ ba ngay chi tổ đó penyimpangan ăn thải liều penyimpangan tuh ăn thải liều ngay phân miền dia yang còn là
Jika dùng akal logika yang sehat dan juga yang sederhana, ini chính sĩ Kiều Long, còn chính sĩ anh Kiều Long nữa, ngay cùng sial puji thằng. Mereka ini kebanyakan yang sukses itu dari judi atau berusaha berawal dari titik nol ya. Mereka itu yang sukses itu berawal dari judi atau berawal dari titik nol ya. Anh chú hồ à? Hey, kita usah hiểu thầy Phật bản thể nhiên, hiểu thầy chính phủ nhiên, hiểu sinh minh trọng sinh này nha đó. Chỉ chung lấy đó, hey, chỉ chung lấy đó. Hey dari tu Kiều nói dari cái hiện hình bằng nói như thế nào như cái ai想liệu世界哎呀都好了用ngay mấy con ngay du hành du thùi bây giờ con mà là mấy ngày mấy cái toàn tôi nhìn ngay khỏi gì ngay cái như này hiong lupa đã đang phải cái thầy xin asal còn cả ngay bernyimpangan ada bersimpangan ada ngay khỏi gì này kéo cái hiong lupa đã ngay mấy con thấy bây giờ ngay cầm cái ô xì cái không lục bạc ngay cầm phăng nhậu siêu kia ngay chỉ chặt chỗ cái cầm tiệt gì cái không lục bạc ngay cầm à nhưng mà ngay đi chỉ khai bệnh nhìn bằng anh itu thật pun ba hamba ngay với mày ya udahlah jika engkau còn ada anjan jika engkau còn ada anjan là như thế nào nhớ ra cầm nành tăng hay mà như cầm tiếng họ hiong lu bát mò như thế nào hình như cầm nền tăng ngay luôn cái cầm chỗ hai gì bà hình như cầm nền tăng ngay tôi cầm chỗ hai gì bà như cầm mò mày sao tôi cũng pha cái juga chỉ đồ như thế nào chỉ đồ ba itu sebetulnya jika pembodohan jika itu như thế ông Junsi tiếp hay còn Junsi ở đâu itu memang juga Junsi kah hamba jika bay phá theo kiểu ấy lihat ni Cina nalai kaji nggak kayak bay ini kaji dah di seluruh muka bumi ini di seluruh dunia ini abi cak nhìn hiểu hong chút thầy theo lũ tu Kiều Trần loại ấy hay còn ngay tu jadi cái desi cái bandar terbesarnya ini Singapura, Malaysia, Thailand abis itu Hong Kong, Taiwan abis itu jadi sehingga itu kayak bandar besar ada bandar besarnya pun nilai có du dịch phu phụ này cái xong cái này nha như là lesi lo cái praduga ya di cái praduga ngay phun men sebenarnya ngay phun men ngay ba mereka kira sa taruhan ya ngay mereka kira sa taruhan tapi heo ini taruhan ada mungkin juga taruhan injang như taruhan injang hay còn nén kêu khen bỏ lấy còn ở đó chứ cái thì dễ nó sẽ harap những cái đường môi lo lalu ke tempat yang kamu adik dong emang kamu pernah ke tempat yang kamu như thế này như lột cười như thế này ngại gọn như camera như gì lại ngay mấy cái như nào chính sĩ anh long ở đó let's say cái sổ này như này đó xin chào hàng bản social bro sejauh hang sosial kita sama juga sejauh ada sejauh cái thổ lưới cái chen này mà chính vì đồ cái còn chính sĩ long hay còn anh
tak nhìn ba bây giờ nhưng lấy cái media ba chỉ hạ chút ba chung bông bảy không ra bông bảy không cái này à lấy cho xe phô chiếu xe phô chiếu à đỡ lấy xe phô chiếu cái chỉ nhận xe phô chiếu xong rồi lấy xe phô chiếu gì không nè xe phô chiếu à Long ai long như vậy còn hi anh giàn còn hi tí bay thai kết thoi ban đâu lì lì cây à em mang nhánh như xịt cái thì phong anh Nhung Hiên à xe phô chiếu ông sĩ băng à xe phô chiếu à ngay gì xí hay còn chính sĩ long à đó chính sĩ long đó cái đó kết cả đó ngay tụi phọ chiếu à ngay tụi phọ chiếu như phun vậy nào ngay tụi phọ chiếu à tapi faktanya motor balik kan harus kamu akui fakta yang terjadi jadi như gì xí như còn ngay hả me gak foa cái phô chiếu mày sao chỉ cái còn cái phô chiếu juga miếng mà Sinar Fung kok ngewa Sinar Fung ah kamu baca komen di atas ngay nhiều bà cha lý tao kêu chỉ nhìn komentar ngay ăn sáu tiếng chua cái thôi walaupun nyinga senior walaupun ngay saya liu như xong nhìn ba ngay si ăn sáu ai cái lý tao kêu chỉ nhìn còn bao nhiêu à tapi kan nyatanya Nyi kalau Mangsit Hikoka kayak Kiaca yang Nyi sebut berarti termasuk kategori itu dong Kiau Cinyit yang Nyi sebutkan itu dong loh vậy ngay sebutkan theo set như kan còn mày xa sen Sinar Fung kok ngewa Sinar Fung kok ngay mau mày cầm nhầm Nyi nem yang oh berarti như xong cái clip ở trong here ra như hanya mày nhìn cái miếng ở trong here nào chứ mày gì xí ở trong nào mau ngay còn Sinar Fung kok nghe à Nyi kalau buta huruf ya silakan saja scroll ke atas dong, rajin dikit lah Long. Tadi Nyi cuy chasit ngay kon Nyi. nhưng mô chủ ngày như là như mô chủ ngày như nghe lượng bắt hiểu bất nhi cả như gọi là anh đó boy tính chúa xuyên như nga bảo bảo đây nhất nhá một kiện ăn bào chiêu như nhá một kiện đó mang bào chiêu à như sân thế nào à như xong lại như còn tầm bà la bên còn tầm bà la như còn ai chín nhân vui bên còn chín nhân vui cái này hơn nếu còn gì là phun lại kiện tối như cái ngày mới kiện lại kiện tối như này như thế nào chỉ cái gì đó chỉ cái phật đó như còn như phật tầm bà la chính diện long à như mấy nhóm còn leo hả như yêu lo xin nạt phun cái bún như đó kia liệu con to tùy tầm bà la à như mày chỉ bài lộc cuối nhưng miền này bao ya mày chỉ bài cái xin nạt phun tu cái sản tổ agung post kia post đều à cái tại cái tầm bà la tu còn lì bà ngay kiểu lông trên à như còn nhé xin là phun sư phụ thằng đấy rồi cái bà còn lông trên còn nhé xin là phun sư phụ thằng đấy à cái con to kia bị hàm bị phát ra hàm bị sỏi như thế nào như chặt lộ quỳ dồ ra ai xỉn xỉn ra như ai xỉn xỉn mang còn có dù cái hay như chân xỉn ngay chân xỉn dù cái ngay mang tí cái này như thế nào như vậy xỉn ở những còn bài ngay gì xỉn như thế nào như còn sẽ là phun như sống nói đi ngay clip đó như còn chỉ chạy như đi miang thôi là không có chạy như miang này trong xỉn là phun có tùy à xỉn là phun cái bữa như này à tầm bà la cái là như cho như lôi à như cho chính siêu cho siêu ấy cho siêu đấy chả hả cho siêu đấy như tập phát đại đó lộ gì chẳng chính siêu đó như tôi làm súng đó luôn công chuyện để cho xin là phong tu của tôi cái nhân có thể cái như cho mày chi bài lộ nhân như cho chặt lộ như này nhưng nó một bản cái tài cả sana cho xin là phong tu của tôi nát lượng kia còn to rồi nè thường ngay liền á mong mày hiểu chơi như xong nhìn ba ngày mong mày xong xin nhiều ngay chỗ nhìn cái xa nhìn cái bắt kiểu giống á xong nhìn ba người dạng như mày chơi như lộ quỷ à
你落幾把冇用係，你咪講清楚出來，冇用係嚇。你是按樣計吧，按文就白吧，你幾位法按文就白吧，按文就白nhưng mà冇用係嚇。Mày yang còn luôn. Như thế kiến hạ đấy còn như này miệng đấy cả yếu tình cái chi mà. Mấy mà sao cảm thấy gì? Mày mang nhá sao nhìn lại xịa đâu mấy? Iya kan anjan. Kalau dia misalnya kan sim ngai negatif kayak mày không? Sebatek cái tiết là đấy như hát cái quả lý như thế tôi tại điểm trong ngó như xong nhìn ba theo nào lụt đất lô. Ai ơi, bây giờ ăn lét ấy. Hiểu. Mày săn kiểu giống này du kỳ tôi chả ổ như này không thế nào? Như nhắm một ngày cái mèo Như tròn xí chỉ bay miền đang ngồi. Mày ngay gì cái Thái Lan gửi theo các Hercules aja hạng tổng ngay mà sao săn kiểu giống như vậy cũng cầm nhầm chút ví dụ kỳ tôi chạy Thái Lan gửi theo à? Các theo xét như hàm ngay nhầm cái miệng này đấy ngay còn cái initial aja initial là có gì mà? Đúng không nào? Còn cái initial có gì mà anh cầm cả langsung còn cái miệng mọi người cả theo nào lụt đó. Initial có gì? TL hay còn you anh lihat asing ya TL asing dia terkenal. Kau lihat Han you C F mèo CF ở đây lihat chiến phủ tu kéo xì sao lần cái các Hercules Kalau Nhi Nga Xiong nhìn lại Nhi bản thân kiểu dòng hết hả ngay từ chiều ổn chuyện Nhi sebentek cái tiết hết doang Ồ kau ấy Kia cak tiam chung lah lesan kiểu dòng à Nhiều mắt bỏ ngay ini sama anak satu kambing. Nhưng mà lihat phôi vậy sao? Lihat phôi mà sao rồi cái bữa đi xăm bạc theo lưỡi lên lihat mày sao? Mau dội chi và các cái chạ còn các còn bú tụt cái chạ. Kau mang tu lama ấy. Mày kau thằng gì nó cái nhìn bú tụt ngay chiều cái giúp cái tụt nan cái sạch nhìn nó là lại phôi à. Lihat phôi sedikit. Cái sang aja lay chipnya papa dah cái ra luôn. Lihat mantua bú tụt itu bahaya mantua. Hay kiwa. Ta cái bài chim ngay liao đâu. Tapi kia dia pai udah chin han còn phải ngay à. Như cái alamat ah. Như vậy cái Singkawang Resident kaya. Sungai Garam lah. Sungai Bulan. Mấy cái trong cái pasangan trong nhìn ba yang dia. Cái tu chồng tình đã terima hay còn cái chính sách ở những hình tiếp mệt gì đó cái bộ ngay trả chiều gì ngay gì xin ngay hao san kiểu giống ngay bởi trả sao là bộ giống nào iya ngay chiêu cái alamat ngay chiêu cái alamat ngay chiêu cái send location pun nih send lokasi pun nih hay anh nhớ chàng mà sao cầm nhưng mà hỏi như thế sao mà một phát sang cái một phát sang cái cái ngay ba mình nhớ sao phát sang anh ngay ta sĩ riêng cho à anh ngay ta sĩ riêng cho à như sao một phát sang gì đâu dia chỉ nên một chỗ lại trong nhìn lại à dia ta sĩ riêng trong nhìn ba thì vẫn cậu mày ngay gì xí hầm kiểu sao một nhóm phát sang gì à biar ngisi kan siltasi ngayang ina. Gitu kan nhiều. Nga abdi ja chơi go nhiều nhẹ nada Arab nhiều. Nhẹ cụ thể yang chia nữa nhiều nhẹ nada Arab yang như theo nga. Liệu cái chỉ ngay liệu bằng có cái chỉ ngay chỉ sao đấy như theo tiểu đang ngay chỉ Chết mày luôn.
cây chạ lỏng kê lô pat cây chạ lỏng kê lô pat cây chạ đĩa xăm kê lô nhỉ à hả cây chạ lỏng kê lô pat cây chạ xăm kê lô nhỉ à anh thấy không cái này chỉ ăn bởi tao makanya ni siya cái được một pun loại phim theo một pun loại phim đi đó mô loại phít mê tả lẽ cái loại phít tả các xe bói saya cuy dah lẽ dia bằng có dia tak yuk tunai Lupa nyi jangan olok-olok ngay nanti aku suruh mabong dia for by shit mabong đó à nhưng mà nếu như kêu chỉ những người shit mabong đó à mà bóng này sao mabong la li siêu miang á mabong dia tu dia kan boy apa này sao boy berkuat ồ các anh nhau như nhìn bị câu bị hiểu dữ chứ anh nhau chết chết chúng ta một chỗ chứ bị hiểu chứ anh nhau chết chết đúng không hay quá ngay tu bên lupa rồi đó liêm đi bị gì xin gì này có mà lapor ya senar rồi dia kong lapor ya kak nyimun kia alamat nyimun chin chủ lại à ngay hay cả chăm to ngay mày ngắt tủ ngay mày đã ngay số vụ bên kia cả các initial gì si t bao TL là ngay tổ cái vụ bên kia làm sao hết aja bên kia đường sát chung hay là mũi nhiệt trong tà mới như xong ta iya cái làm sao thì xong trăng cả một cao à xong trăng một ca maksudnya mày muka sih cái một ca kan một ca mà như vậy thì một ca mày tanaman papaya papayaกับpapaya sih beda papaya itu sebenarnya bahasanya papaya ini yang papaya dah papa minat yang papa minat papaya minat Sợ. Dung sen đây Rồi, dia như bi ngay sedau sedau Nhi cả Marvin nghe được cho hả Marvin Yuli ngay tiếng nghe thằng Marvin này sang như một phiền như nó Ngay mungkin ini ngay kisi pian sayaว่าngay tí thôi cái ngay thằng Marvin này sang ngay thằng Marvin này sang à như cả Marvin thôi chỉ kiếm bằng Tapi giconat leo cái nào bạn kẹ đã mà cái Marvin trong phun phải yang mày nông xia mày ăn kẹ cái tròn nó đã Oh memang beneran giconat nggak mungkin nih ngapain ngapain saya berbohong orang tua kok berbohong nambah dosa kan bukan tapi cái punya ngay khỏi như cái chập gỗ mẹ ni cho theo đấy wa oh iya dong kita VVIP bro VVIP awalnya saya itu ada saya bukan VVIP saya VIP VVIP itu menteri nah saya VVIP A saya di sebelahnya menteri Berarti Nhi hiểu chỗ ngao xong nhìn ba ra sekaligus cho như mày eo như khỏi đi chỗ ngao anak buah đấy bo hiểu dong đúng rồi saya hiểu nào terlalu berkelas untuk soalnya anak buah ngay si tadi seumur hidup ngay dia cowok anak buah ngay yang kan tiba-tiba harus membiasakan diri ngay cowok anak buah nah như chỗ ngao ngay bong pai dia nyisip soalnya dia kayak sudah memimpin ini nah như pemimpin seolah kiểu như dùng mỏ Mel ngay memimpin banyak orang waktu itu yang ngay pimpin itu termasuk ada yang pensiunan dan ngay kaitit anak buah ada lili kayak saya sudah bisa memimpin saya jadi misalnya tiba-tiba saya disuruh harus menjadinya anak buah dia
ngai mungkin akan agak sulit menyesuaikan diri. Tapi bukan saya tidak berkenan ya, saya berkenan kalaunya kayak Tung My Head ngai berkenan. Cuma saya harus menyesuaikan diri secara pelan-pelan. Tapi catatannya tetap harus diingatnya kayak Cak Tung My Head, My Head pasti bilang ini kan tuh ngai 4 lang, 10%. Ya kan? 30 miliar. Otak sih kan ngai terus sam empan. Ya. Iya. Okay, Yung fan apa sih dong? An kiểu ngồi nhau đều. Nga fan up bu, mo may yêu sang chút nào còn hoặc tôi nhí lộ liệu Nga up chia chi sẻ như vậy tê kan. Di sini pun ngai mat dola. Mấy có masalah mat to, mấy có masalah to. Các đồng sĩ ba mình dùng cái đồng sĩ. Các đồng sĩ ba Terus mình masa ngai lo li lalu gi mau sang chun. Mấy có masalah mau sang chun chứ sang chun. Ah. Ngay cái như nga fan up ra ngay khỏi đó biasa cái sibut kuma bạn bạn ăn cho. Cái sibut kuma mình ăn cho. Oh, jadi kapan Apgung may pagi lewa? Chính đó tentunya ba kiwa kan đeo yang ah. Bên này tỏ đấy vào heo. Nên là các fan apa sebenarnya hay còn trong cái review này còn là như bác mau yang做事情 Long, waktu itu kan ngai kan waktu itu kan ngai terjebak macet di Bendereng itu ya. Bandering ya apa itu? ya Bandering. Oke, Bandering itu. Jadi dia ngai kondornya karena terjebak macet kan pelan-pelan. Anto kayak mau kayak pinggir jalan dia siapa ngai nyen toa. Jadi saya gimana? Saya harus salurkan di mana? Berarti dia anh còn đó hay còn anh còn đó. Berarti như ba ngay cái harapan đó kayak ngay jong theo sang dia hiểu cái Phật sản à đó. Theo likin punya. Tunggu. Apakah juga kayak chung kapan Apjong tổ chứ nhìn theo trường ngắm miền này món à? Bon, hang lù dưới chồng. Hang lù dưới chồng. Oh, berarti kan ngacung loh. Kan họ nay yang còn karena kan như langsung terbuka untuk pengai. Ngay jujur lah ya. Cái hang lù á. Nhưng mà cái chi hiệu ngay còn như chỗ này là fit cu juga hay ăn phải theo á. Ăn phải có cái truy những cái chờ truy trì mai đó cũng như còn cái phụ cũng biết mà sao các bác sĩ nhìn theo các khảo thiện nhẹ cái thiện phá hiện đó cái hiện đó cái là đã được những chia nè mang tiếng Ya, cái tapi kan itu sudah saya akui cái jamnya liều tak Bangkok cái gì kina kan thầy liều cái lopat ke sam ke lo nyi. Kalau dia jam ton dia aja lo, ngapain kamu mesti bentar? mẹ cái lẽ ba mày bưng cái phi cô tí đó hay bưng cái phi cô tí đó cả ngã là con tí đó chứ như mong miệng không nhỉ Yang mana ngong nak mấy cái đồng xia? mấy cái đồng xe cái tức là như ăn dèo à như ăn dè như nào Oh heo như một phát quảng cáo luôn. mà cả nhà nhưng mà tiếng ngã là có cả ngã phi cô xí chín tăng như nào sẵn khéo giống như nào Hei suy chín tăng thế kì lòng sao? cái xí đồng sao xí chín tăng như nào cái gì còn mau hâm đồ ship khai perintah Tuhan này hả 10 perintah Tuhan. cái khối gì này bantah chiu à Cintang masa membantah, harusnya menjalankan dong. Gimana sih? ya cái xe chiều như còn anh cho leo makanya dia cầm membantah berarti kita di atas segala-galanya ini nak Oh, Jongkyun lah di sini lah. Oh iya. Phun men. cậu Gilu, phun men gilu. như mình đón ngao phi cô cả lệnh này Bởi mày kaleng đó kìa. Mình chẳng còn nếu sống phú aja pergi hajar lorit aja tuh han
Hắn langkung à. tembus tembus samfu tembus Cuman nghe heran cái chi chèo còn cái phần đó bên những cái tuy chèo như thế nào. còn pun ka lopa ya À bữa lột bỏ tuy chèo à. ki nga chewat ki mengalah to na trong ki mengalah to na Mấy cái bài hiểu phát sang ở sông nhìn ba đi ra. nghe xong nhìn ba kan lemah nghe xong nhìn ba kan lemah memang orang lemah kan kan nyime kon ninga jongkan ya wa lemah kan Hah? saya orang yang lemah sudah berumur Mungkin saya 15 kilo. Oh enggak ada dek. Oh kalian mau jualnya? sebentar ya Long ya sebentar Long dia ngay oh ya ya baik balik Ada berapa budik? kena jama Ada isinya. habis ya, dalam untuk mengisi gas sama Oh ya. Bro, Pak kalau membeli berapa tuh tabungnya sebesar tuh Ya. Mungkin besok lah, kalau besok mungkin ada itu. Budgetnya ada besok, kalau besok ada budget. mau pakai malam juga Ya. mengisi dana apa kalau mengisi kan lagi mampu mengisi di muka yang Oh tabung iya. kayak gitu. Ya sorry lah ya dek ya. 100 ini kan ada Hah? Oh yang warna pink tuh ya? hijau hijau Kok? besar tuh Pak. Yang besar nih tuh tinggi segini tuh Itu saya banyak ya tabung kayak gitu ya. banyak lah Banyak saya. Itu enggak salah 18 kilo ya. 18 kilo Pak. Ya. 15 kali Hah? 15 kan 18. atau kok belasan kilo lah dia Warna biru dia, bukan hijau. hijau merah Hijau merah. Itu saya kurang paham itu. kalau mau ambil 100 sih kayak bawa langsung mau depo kan nih Belum lah dek ya. Maaf ya dek ya. oh lah enggak apa lah jelas saya sana dulu halo Ya. Kita lanjutkan tadi mấy còn trên kia này còn imo pan chắc còn phát là bỏ thong nghèo ha Bolo senior chuno. Chuno you lều chợ phát nạp cũ. Sama phát nạp mà. berarti kan ku kan surplus tektor đó Đường họ phát nạp cũ phân sama chợ phát nạp mà yang ngena. Sebenarnya iya kan ku kan artinya jika masam tak ku kan ku tektor mah thật to. nah bagaimana kalau ngai dia merencanakan suatu hari ngai hiuntit nyi siang ngai sit fan up gua Các xe chuối. saya jual oke Các xe chuối. oke sip ya đi ra xong nhìn lại kiểm đồ đồ chín trong ngày yêu trò Các xe chuối à, như này bố hàm trời này tả lưu. dia he fan up du nai po ham choi tu chui ho sit Bố hàm trời tả lưu đúng à. po ham choi chui ho sit leo fan up Nhằng nghe mất thêm đi. Chứ như nhau sêu ngay chứ sêu. Chỉ ăn grama như nhau sêu ngay chứ ăn grama. mereka pipian tibong deh nyiap gisong loy kau bisa tampil kamera nanti kan nah Nè, mấy chú nhau sêu ngay chứ ăn grama wasannya.
Mereka serius so kayak Sitpan apa ngacin Cin suka dah kalau ngasih yang lain jangan Sitpan apa. Ngay pun nyisir lah kan jibe lơi dong liao mà. Ya waktu itu kan minum aqua doang, gimana sih? Cái gì như sao chân phu lon cho này như nào, như sao chân phu đâu keng phan phôi như nào. Nyi kan kong waktu itu, yuk Holland Sujab Holland Sujab ah, pun bulan sana. Kan ngayong sih kawan. Tapi như đó sao chiều ngay chiều đi bị của anh kita doa. Iya Jiu kan cernya sit liulian, sit jam mian dah lili kai kai. Mình như liang pan hồi nhau mình xử lý như lại một buồn gì vậy? Sau tuần anh mày cái như thế này Mình yang kongo. Ngay kan waktu itu, ngay kan kongo thosit ka mai ikan baung. Baung cái tu chiến pu đồ mua à, lý đồ mua như thổ cái mua à, như thổ cái dinosaurus à, ikan baung à. Ikan baung yang mau ka song fan tu si bawang jeo senior, cái xin tăng sang jeo. Lala jiu baung wah, ngay cek liao. Lala thầy còn nói cho Tuhan mua ngay lý hết à visit chứ tiêu với bầu ngay. Chẳng lý cầm bu linh như chim cánh dịch theo thầy còn nói cho tôi thầy còn đến cho bố dịch nhầm chip là gì là mình tiêu bầu. Nhiều chẳng ai biết Holland Sujab. Kakak mayong siao, kakak mayong. Mày ngay gì xí ba, ngay gì xí ở trong nào, ngay gì xí ba. Ayo ngay chẳng xí Holland Sujab kan là yang ngay chứ sebenarnya juga tujuan. Tôi mới là quỷ ba và ăn kiểu băng xí ngay gì xí Holland Sujab ba ngay pergi pohon kon mà. Ngay pergi pohon kon mà. Ngay gì xí à. Ngay peringatan dari ngalopo kayak hal dia lu dia tapi kayak handphone nih kayak kau siao. Oke, Kamjaya lu ya. Kamjaya. Siêu mò kawan. Ini mendong ngay punya situasi nggak mau peringatan mau perhitungan mau. Ini lo nyin kan untuk tak pun kisah dan holiau ha. Tôi ăn cứu được lo quỷ băng xí vậy không ạ? Pun kisah cái song hiện lo ha, song hiện cái hiểu bao hiện còn là cái xiết cái mày holiau không ạ? Hay polos kim cha sih tetap mười la, tetap ngay siêu lưu thì rồi à, ngay pun kisah hồi à. Vì phiền thì bóng đang là bơi xịt hò hòi à. Đến lô quý Nga phi sự bị lăng nhi phi sự bị lăng Anh tia nhớ sao không phải sẽ là cho phải thủng xịt à. Nga một chú giả ngay xịt đều chiều kiến thôi ngay con sẽ xịt ngay con sẽ xịt à. Con đóว่ายังฟ้ายังแมวเริ่มกำเป็ดก็เสียงนะเดี๋ยวไปngay giờ xích đều chịu luôn đó ngay một chú con đấy xỉa komentar á xỉa tôi yang gì cặp chiếu lỗi gì không à chiếu lỗi n cả u atau n cả t đâu yang đó nhưng cặp chiếu lỗi đó sebenarnya kéo sao tiệm ba ăn hổ không à coba ngắm một chú ba con đồ bố mày khen rồi không à nhiều thôi Nga phi sự bị lăng nhi jantungan hệ mẹ trong họ cái hệ mẹ trong thụ là Nga phi sự bị lăng nhi jantungan hệ mẹ bằng do cái còn bằng do anh Nga phi sự jadi takut cari nhi trong cái nào cái con trong đó kinh con này cái con cái gì ba cái con xịt à hay dần á cái con đó con xịt à nhung mồi đó nhung mồi đó bố bây giờ là sao hay nhung mồi đó ngay phát nhung lại hồ đấy một chút đó ngay con xịt à chỉ nên chỉ bằng á dia mai dosi yang ngay ba juga pun min yang tapi kan yang fan lâu kayak konsentrasi untuk mengisi cikai ruang pikiran yang dah untuk jika tujuan yang dah jangan mong yang dah mong konsep wah
Ayo nyong mucak nyong antara sengaja atau tidak sengaja nyong chỉ sợ thụ yo đó như không cái gì nhong cặp cặp chiêu à nhong xăm chân chặt nhỉ xăm nhong chặt chặt chiêu à chỗ lương ngay còn xịt ở yang đó cái gì phân hàm cái thua cái liên về biển chiêu cái gì kia automatic rồi biển chiêu cái mình ngay mệt kia bà mình ngay mệt kia mình nhớ sợ bà yang đó ngay cả làคนนี้ได้phải biển hay cái gì à cái otomatis ah ngay ke mungkin dia mau siya yung hindi ke mesya orang na bentuk pen orang kuda yung na pen orang na hindi naman kau dong nga mucua sin heran ah ngay sin heran nga mucua besi mi kau nyiwa mi gong pen nyiwa sawa sang ngay tao yu tao ba ngay thụ chut yu tao ngay thụ chut à hay ngay thụ chut đấy ba ngay là không thụ chut thì hay còn ngay thụ chut đấy đó sang ngay kia tại hai chặt tỏ đó cái gì đó đen này nhưng nào chân trạng gì sao用窄你啊我还被嫌弃cái này là về mang bao lì bảo tại biết ăn tô ngay thụ chủ đề dự tới ngay thụ chủ đề tao cái sao mình đó ngay nhiều thụ đấy cái bahasa Indonesia yang này lấy cho bằng nu yang đó bagi ngay đồ xây chuối à lấy cho bằng nu à chỉ cái phùng bao lương sai chứ này là vẫn nhiều thụ lấy cho cái gì cho mình ngay ba chỉ đồ ăn mèo chỉ cái lời thụ cái gì ngắm một chút đi về biển hay là ngắm một chút đi về biển hay là nhưng cặp lại cho nó để với nhà tôi cho cái gì cho nó cũng ngắm một chút phải hết dạ hệ mày không gì nha sang cái chỗ cái hình chính xin rồi chỗ cái bu nhiệt này đó chỗ un bu nhiệt này đó ngắm một chút đồ chuyện cũng không phiền mà chỗ lý kết bu nhiệt ngắm một chút chuyện không phiền mà nếu sao có mình cái ngay thụ chơi nhỉ nếu sao có mình cái đó như cho như của mình cái ngay thụ chơi bao nhiêu sao cái thụ chiêu bao nhiêu xa hay còn ta biết hay còn thua ở tôi như còn tôi hay thua ông tôi như còn ông tôi chẳng biết như thế phi được một kẹo nó mới có được ta ngay còn cả lo hay còn chỉ hay bình đẳng dấu ngay thua ông trốn được vấn đề này kiểu cái bên gần quần mà tay kìa dia ba untuk bên cái thụ cái kinh này vậy kìa jelas untuk pandangan này kìa padahal ngay hay như đây còn điều đó pandangan đó kinh bang ngay còn xịt tapi sang ada ngay còn xịt à ngay xịt heran ngay nhìn này ngay xịt cá và ngay heran ngay bề heran ngay xịt cá với cô gì đâu sao với cô tôi gì đâu sao ngay xịt cá ngay bề heran ngay xịt cá nó một chút sang phải biến phá chiêu à biến phá chiêu à ngay còn xịt cái gì à với con nó cái tulisan dia hanya papa yang mau chiu yang na padahal menga HP yang tu ya menga HP yang tu ya tapi ngemu culi dia dah ngemu culi phải là sangai kon wa xin sangai kon à đó đó phải biến chiu yang mà cái mày chi bài ô tay nhỏ xanh
Ngao ngủ ô nhỏ ra xin lời lộn nhà mẹ lo lo thì bị nguy kịch rồi ngao không đùa ngay cô tới nhỏ ra xin lời kêu chơi ngay ngay rồi thì kêu chơi ơi ngang thôi số bị lăng gần tụ ngâm thế mày không xí người mua cái lý do nhìn thấy用 Q 字còn tôi lý do mày chỉ bài bên đó người mua mày cái Q 字講咩nói老師同你講ngày mua mày cái lý do Q 字講咩ngay từ ghế ngay từ chữ ghế ngày lo một khát đồ講咩đi hạ ăn nhưng mà ăn liền à ăn liền ơi ăn liền như thế gì Q 字講慢都幾百遍咯。Tụi mình đưa như vậy bởi cái ngày mà mạng chăng là đưa như nè đưa như vậy cái ngày mạng chăng mà nguy như cái ngày mà cái ngày mạng chăng nguy như cái ngày mà cái bên của mình gặp cái mà mà bên mà với mạng chăng à đó là của mình ngày Bluetooth mode. Con nhìn thôn trên kịt sim năn có chín chít năn cái tết kỳ
情言再见。阳锁映旧人说。Kalau dah satu lagi cek Meiji. Di sini di batas kota ini, Mira Santika. Trong thiếu liang, sam thiếu koi. Cuma digosok sedikit aja, langsung kelihatan bersih, kan? Akhirnya paham kenapa spray dan sarung bantal di hotel bisa seputih dan sebersih itu. Ternyata mereka... Halo, tes 1, 2, 3. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Một thằng không? Câu lại. Bergadang, hotel bergadang Eko. Bergadang, jangan bergadang kalau tiada artinya. Oh dia. Halo tes. Halo tes 1, 2, 3. Cek. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sekarang ku tak sudi. Sekarang ku tak sudi. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Minuman keras
miras, apapun namamu. Tak akan ku ragu lagi, tak akan ku minum lagi, walau setetes, setetes. Dan narkotika, tika, apapun jenismu, tak akan ku kenal lagi, tak akan ku sentuh lagi, walau secuil, secuil. Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila, gara-gara kamu orang putus sekolah, gara-gara kamu orang bisa menjadi edan, gara-gara kamu orang kehilangan masa depan. Bergadang jangan bergadang, kalau tiada artinya. Tutup. Cuy, cuy. Lagu rohani gereja. Tungko, lagu rohani. Lagu rohani. Tak terbatas kuasamu Tuhan, tak terbatas, tak terbatas. Indah rencanamu Tuhan, indah. Hidup, nah lagunya loh. Hidup adalah kesempatan hidup ini. Nghe rồi thôi con, ngay rồi thôi. Indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku, walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu. Dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku.
Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tuhan Maha Pengasih, Tuhan Maha Penyayang. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Di dalam dunia ini, apa yang kita kerjakan akan menjadi suatu berkah untuk kita semua sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun, dan juga sepanjang masa. Amin. Dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita, dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup horas. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini harus jadi berkat untuk sesama umat. Haleluya. Tuhan memberkati kita semua. Amin.
Ini masa gặp trong hai cái phải nó chỉ bao nhiêu này. Ngay di cincong mendekatkan diri pada Tuhan ini nama. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini harus menjadi berkat untuk kita semua. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Haleluya. Amin. Betapa hatiku. Ajari aku bahasa kasih-Mu. Ajari aku puji syukur pada Tuhan. Waktu Tuhan. Di TikTok Ramadan Extra besar-besaran, ada fashion diskon hingga 25%, gratis ongkir 100%, elektronik hemat 1,2. Nhưng mấy em mua bên bà dạ giờ chi bà à. Em mua bên bà dạ. Ở đây cây sò nhưng mấy mình nó thiên sĩ đến đến mấy thiên sĩ à. Nó thiên sĩ gì bà? Thiên sĩ gì bà? Thu khi mà ăn đâu anjay Ini kalau cara mengunggah foto. Nhà mình chỉ ngay 10 sponsor, nyi mau sponsor. Đều nhà mình ngay 10 sponsor. Đều nhà mình. Untuk daerah seluruh Indonesia, ya. Momoyo seluruh Indonesia nhà mình chỉ. Indonesia nya Meci ngay 10 sponsor, ngay yuban pajaknya. Cara karaoke di TikTok tanpa mic, tanpa headset. Nah. Ngay 10 ban pajak, ngay yuban pajak, dia nya ngay mesti sponsor. Serius ini mas, serius. ingin bisa baru kenyataan menyala tidak mau. Ingin bisa baru kenyataan menyala tidak mau.常有常说情给歌谁听？常说情给歌谁听？Nhà mình họ đi tới nhìn bên là tiểu nhà mình hỏi chỉ có đủ con wifi cái sản phẩm sản phụ chưa bon ngày
món loại như này.常说情这个水平，常说情这个水平，不觉得厨房这里，我要深深的恋情。说不完，说也说不停。我闭上双眼，盼望着有一天，心酸的眼泪来到我身边。我要和他相爱到永远。常说情这个水平，不觉得厨房这里，我要深深的恋情。说不完，说也说不停。我闭上双眼，盼望着有一天，心酸的眼泪来到我身边。我要和他相爱到永远。房子里，我要深深的恋情，说不完，说也说不停。我闭上双眼，盼望着有一天，心酸的眼泪来到我身边。我要和他相爱到永远。才有一岁。romchúa xin情请求听奇妙的流情，主的温暖，轻轻地多加的心里。我嘛是了解奇妙的流情。我嘛是了解一切的路程，我嘛是定會thông qua đây thông lại đó con mong Chúa xin
用心来爱你。Ya, dok parah lah. Tadinya. Theo na nhìn, cô tổ thêm biết chiếu anh gì. Tổ xin chưa theo anh em em mô văn đa nhìn, cô tình cô ta vũ nhìn. Nhà cái chuyện chuyện đi trong bên một bác cũng phải liền liền. Theo nhìn chỉ khi theo đa ô lui ô ban cũng nhìn. Anh đó cũng vẫn chịu ô thằng tô nhìn tô tô xin anh nhìn. Theo nhìn theo đa nhìn. Một không chịu suy nghĩ. Nhìn ôi lô mô thiên, lô tận nhìn tên chịu suy nghĩ. Lúc ba chú ăn xin đẹp mô ban ta nhìn trong tô chiếu mô thế lưu gì. Mai nhìn tung khi tay nhìn lung tung chiếu ăn xin phần tô chiếu theo nà nhìn. Theo nhìn chỉ khi theo nà nhìn mô lùi mô ban cũng nhìn. Anh tốt cũng vẫn chịu ô tăng tôi xin phận thì theo nhìn chỉ theo ta nhìn một không thiếu chuyện gì. Chứ là nó không thiếu à cũng gọi là nhìn tôi biết chiếu anh gì. Đâu xin cũng chiếu theo em mô văn ta trong tổ chiếu một điều gì. Phải cũng chỉ cái nhìn luôn luôn chiếu anh xin phần số chiếu theo nà nhìn. Theo nhìn chỉ theo nà nhìn. Phần trên nga thật chẳng phẳng đi vào vùng à nói chung đâu như vậy nói cái hingga 25%, gratis ongkir 100%, elektronik hemat 1,2 juta. nhưng mà nói cái đi khăng lên như nè cái thằng nó bầu như phải như mình nói cái khăng lên như mình nói cái khăng lên như nè nhưng mình khăng lên mà sang chăng à sang cái lỗ ha lấy dùng cái kiểm cái HP một trong có cái đồ chăng một trong có được wakil surat untuk wakil rakyat. Nếu sĩ mấy cái nhớ sẽ khẳng lên ngay mấy cái nhớ sẽ nhau khẳng lên như thế nếu còn mấy chỉ bài vậy mấy cái nhớ nhau khẳng lên nha như siêu quá như thằng ăn tàu nhỉ
你小个孩子呢？你真正的你晓得你才能倒球啊你！你小的你说你小，你小了你才能倒球啊！ngay trên phụ ngay một keng à ngay truy keng là lột hồ ni mồi dùng hai bên trong co vậy ngay truy keng này cái mồi trong co à như là bên trong mấy chi bay về surat untuk wakil rakyat. Ngay singgung là presiden kan, ngay singgung là presiden. Ngay singgung presiden ya. Cái ngoài ngay cầm singgung presiden à, thế hả? Halo, tetap cek. Ngay cặp singgung presiden à? Ngay cặp singgung Prabowo à? Untukmu yang sambil duduk diskusi, untukmu yang biasa bersafari di istana, di gedung DPR. Wakil rakyat kumpulan orang hebat, bukan kumpulan teman-teman dekat, apalagi sanak famili. Di hati dan lidahmu kami berharap suara kami tolong lalu disampaikan. Jangan ragu, jangan takut karang menghadang. Bicaralah yang lantang, jangan hanya diam. Di kantong safarimu kami titipkan masa depan dan negeri ini. Dari Sabang sampai Merauke, saudara dipilih bukan di lotre. Halo, Gus. Jawab. Halo, Gus. Saya nyanyi lagu ini untuk tukimai rakyat anjing sewak, tukimai anjay. Delnya meci. Untukmu yang duduk sambil diskusi, untukmu yang biasa bersafari di istana,
di gedung DPR. Wakil rakyat kumpulan orang hebat, bukan kumpulan teman-teman dekat, apalagi sanak famili. Di hati dan lidahmu kami berharap, suara kami tolong lalu dengar sampaikan. Jangan ragu, jangan takut, jangan karang menghadap. Salah. Ulang lagi. Ulang. Một giờ hơn. Untukmu yang duduk sambil diskusi, untukmu yang biasa bersafari di istana, di gedung DPR. Wakil rakyat kumpulan orang hebat, bukan kumpulan teman-teman dekat, apalagi sanak famili. Di hati dan lidahmu kami berharap, suara kami tolong dengar lalu sampaikan. Jangan ragu, jangan takut, karang menghadang. Bicaralah yang lantang, jangan hanya diam. Dari Sabang sampai ke Merauke, masa depan kami dan negeri ini. Saudara dipilih bukan di lotri, meski kami tak kenal siapa saudara. Kami tak sudi memilih para juara. Juara diam, juara ha. Wakil rakyat kumpulan orang hebat, bukan kumpulan teman-teman dekat, apalagi sanak famili. Di hati dan lidahmu kami berharap, suara kami tolong dengar lalu sampaikan. Jangan takut, karang datang menghadang. Mojok. Wakil rakyat
seharusnya berakhir. Jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Oh, ya. Doleng nona do, kasih sayang nona do, kasih sayang nona do. Doleng nona do, ali theo ngay cô nhân. Sân tí ai你要深深爱过我不能结合，不能结合，我为你难过难过。请你忘记我，王子痛苦过完了，不要想我，不要想我，你想我，你会难过。让过去深深地爱你。Waduh, I don't know, and for you, I don't go by your nation, you know, I do with you,不能结合，不能结合，我比你难过难过。为什么你不放开我？你就应该爱我。你别样这样爱我，到底要什么？我求你放开我。我和你曾有过能到底生活，有痛苦就完了。你这然不再爱我，就该放开我。你又舍不得离开我。但是你不放开我，你就应该爱我。你为何不了我？又是为什么？我要你告诉我，我和你曾有过能到底
dân buồn yêu thu yêu quan lửa bây giờ anh ô say hay vô yêu hay phản hay vô tê ông舍不得离开我。Nên cái này ngày mang chồng à hay có bình thường ngày mang chồng lý do phụ khí mà ai có bình thường ngày mang chồng lý do phụ khí mà ăn có tiểu nhà mấy chi có bình thường lên cao ngày lên cao makanya ngay si mo kayaknya sa thổ saweran này nhà mấy bọn theo nggak mau kayaknya sa thổ saweran à nhà mấy như sửa pungai sing tiếp theo như pungai sing tiếp theo rồi mà你用舍不得离开我 tiểu nhà mấy tao bao nhiêu lý khơi ngay à tao bao nhiêu lý khơi ngay tiểu nhà mấy chi phụ gì mà ăn họ 自然是你不放开我，嘿咩呀咩cả tô ngày nhà mấy cả tô ngày như chiếu xe ngày chiếu hết kỳ phụ chu nhìn buổi ngày chiếu hè điều nhà mê chi vì kín ngày chiều hè điều nhà mê chi nhìn vui nhà mê chi buồn ngày tiêu ăn ở thằng ăn makanya likin punyit nhà mê chiêu nhan tổ ngày thổ mày nhà mê yêu cả tổ ngày hết mê nhi chú xe ngày dịch trạng ký phu shu nhìn vui tố ngày chiêu tiểu nhà mẹ dịch kinh chiêu hệ tiêu kinh phú nhiệt buồn ngày tiêu nhà mẹ buồn ngày tiêu tiêu dịch kinh phú nhiệt đi hà như sẽ ngày lũng trên chiều hè nhà cây kỳ phú shu ayong à ya kawan Pukima ang kalian Chiang Mai ngay Chiang Mai ngay Chiang Mai ngay mau baterai mau tinjau ngay nhìn xịt gì chả sân theo dòng có dịch chả chiêu hề cây sạc có cây hết to hắn yêu dịch chả chiêu hề càng nhiều cây hết to cả miếng nhìn sẽ kỳ tầm bà lá cô hắn yêu gì chả cả miệng on to phi cô cả cây khi chu hết sạc có cây hết to
nhìn sẽ kỹ chiếu hè gạt thùng cô mà cái sang sẽ kỹ chiếu cầm nặng nói cho kỳ lượng cha chiếu hè ô ngà gì kỳ cho chút cái si chín chiếu hè một nặng lời khảo lý kín vì tô kỳ chiếu hè dịch cha ép bị phiến chót cùng kỳ chiếu hè nhịn dịch hạ bao chiếu mai kia cái tiền chi tanpa lạ có cả chín nhân phi có chưa mỗi dung cái nhìn ngay chân mày ngay thông đi đường sang ngay chân mày à nhìn đi cái chuyện nhưng mà đi đâu còn nhìn gì thông kiểu trai nhiều khi như nào nhìn vẫn được mình như nào nhìn thông kiểu trai nhiều khi như nào ngày mai mới như kiểu trai như này mày là ăn một chuyện như nào你说过2天来看我只是一次1年多 bên lúc này lúc nhá quả với học loài khác vì nó có chỗ ngay xin đi thiên trường này em mà ngay mẹ nó nhìn rồi anh có xíu nhìn mấy bó cái bộ với cậu các bể xì đấy như cái vậy các còn chiêu kia được mà bên như quả đồ sát kìa không ạ ngay còn trên si Kalimantan à sát kìa như còn tỏa mấy còn chiêu à các thôn trên những kêu vậy những kêu bộ nhưng vẫn như còn à mày ra như có cái miệng ai các truy chuyện miệng làm miệng quả chúng em miệng đi một truy chuyện miệng này nhìn các lui một kỳ đó kêu à ngay à lý ấy còn bây ra du bây tông miền còn du phai tông miền sao vậy như nào nghĩ sau này ký hết bởi chắc cũng như em này cái gì harga barang tadi hao dah ngaji harga barang tadi hao dah cả những tết và cái gì do những cái tết và dùng cái đồng sao và đi dòng mày ra mà cái gì nhỉ còn bắt langsung của cái miệng như gì mà tầm bạc trên núi vào những cái mà sẽ là bảo blog như này sẽ bảo blog như này bây giờ những còn với bao nhiêu mấy cái đó mà ở bên là sàn mấy chỉ bay à em ở perasaan opet lah những mấy cái đó mà opet laksana opet lại pelaksana opet lah pelaksana chỉคนดีกี่ไปแก้ไหมบ่ những mấy cái đó ngay giờ mấy chỉ bay à nhưng mày à nhí cùng dùng sát cho hiếm thì tại sao nó có những bao như này cái nhí những màng ấy ngay mấy mà nhỉ nhưng mà ngay giờ nhìn ba si dầu nhìn ba mê chín trong chăn pin này như nào ngay số như ngay tiêu như loại này tủ đi hả ngay được với mê chăn pin hay mê chăn pin này kita mới bỏ ai rồi như vậy thì với chăn pin này như chăn pin này chọn là ngay chăn siêu kia như chụp của bé mà như chụp của mẹ như dùng một tổ sạc còn đem miền mà kita sao gì mày luôn các lọ gì gì về nắn gì một cái gì là kìa em mang kita sili cái kita mau sili à bởi vì như dùng xì lết cột nhét mà mua như chăn pin nhiều như chăn pin à ngay chăn pin ngay một tủ quật cái mà đi cái đó như ability đi biểu xuất của các tiên tri nó chỗ là cái biểu luôn các tiên tri nhìn cái mô phỏng nó xuyên nhìn cái mô mì hồ chùa nhìn sao nhìn kỳ luôn à cái này quật lo quật sang tiết lọ thì cái này
mấy cái theo lo thường ngày cái mỏ để sao kia rồi ngay kỳ bên gì nhà đúng chân nhiều trai à nhiều kì ngay sau tuần ngay mày nhịp theo sau tuần mày nhịp theo anh tao mày một chuyện gì kia nhé cái nhịp có nghe kiểu mày mua nè ngay mày nhịp theo cả đây nhật con này như nào ở như mày xíu vô ngay mày chiêu à bây giờ đây có như chụp tay mày như chụp tay có ngay su cắt ngay à mà sao cầm là ngay cái nào mình nhé bộ những cầm nó nhíp về gì đấy này rất cả những bộ đều khó mày ông biết chưa một khu ngày ngay cầm khu nhé nhí ngay hữu thì ngay cầm khu nhé nhí bật đi không lên một khu ngày cái ngày phụ sức tại đấy ngày khu đó lui vòng trong cơn cả cái lui vòng trong cơn cả hồi có phải heo mày nghe không thiết cấp gas thùng ai khu đó thiết cấp gas thùng cả lui vòng trong cơn nào còn cái bộ đi mình chèo ai hả bạn xuống ai hả ngay tí ngay một con kéo sao cho sát tụi mấy còn ngay khu ấy thiết cấp gas thùng ê cho ngay tụi còn cái bọn chéo kỹ mệt theo gì sức để cái ảm ăn cá thì cái còn cái tao cái tôi lấy cái gạt xuống như em muốn như cái về cái tao đó你讲个买几百条呀？没几百用啦。cái còn cái ảm ăn cá được món cái mày ra nga cái thùng đi ngay khai phổ bên con đó thùng 7 bao nga cái thùng đi đó nhưng không chịu đấy nhưng mà cái thùng đi là như cái thùng nào cái ăn to là cái 10 bao 10 cân cái bao nga cái thùng bị to này cái chân cái chín cái là sao nói cái bao đó rồi bây giờ như complot anh phải sát theo như nào như complot anh phải sát theo như nào cái bên sau các anh sẽ chuối dạ anh sẽ chuối như lấy cái bộ bài như nó này cái gì nào như nó sủi như nó tiền tiền to anh vô chết như con là gì ra là như con là gì ra ngày xong rất luôn ông mua lì là con tổ I love you I love you I love you hiểu cái camera I love you hiểu ví dụ phím coi mày mà cái hiểu con tổ nào nhớ thành bỏ ra dùng phím coi theo mày nga hẹn bon cái Arabia cái raja kerajaan mai pun ngay lấy cái nga bị khẩn tổ ông mua gì đó cả sau rồi nhịp trong như cái HP như trường lượng là sao nếu chỉ biểu chung miền gì bao giờ mình ngay sau rồi mấy cái gì ngay là cái gì rồi như cái là cái này mày ngay chiều ship theo bài kiểu dùng á hả kêu đó cái bữa lần tôi lúc cái phim của shipper theo mà lên ngay gì sih ngay kibu nhiều đó ngay langsung cái như khai panduan satelit ya langsung nhai sinyal motor này motor dùng kèm sử dụng wifi sử dụng nhíp quả tai panduan satelit này langsung dùng gì khai panduan satelit này cái dùng hồ nếu đi như xong ngay nhất tujuan hay untuk main thì ngay thành như chồng cô là để chồng ở xã có gần nhiều này có đấy ngay cái phần nào sao nó cho ngay xuân rồi khỏi gì cho tật có sẵn món nào cho tật là cao đến khen có đó mình xem còn cao ấy các presiden như các ayu presiden các như đồ sĩ của như xin một con nhân thằng ngay tổng thống không mình cái ý cái presiden rumah tangga sih kak ini kan anh bộ như thằng ngay tổng thống không
à你是忙做总统呀？你忙做总统，你是做了总统吗？ ngày mắng cho đồ à, mắng cho tao một cách đâu rồi à 我没听讲。 một còn nhưng mà kịp nghe luôn như là không kịp nghe rồi các ngày kiểu 我 luôn 用帮咁激你，帮拜你係師傅你啷啊？ à các xe chủ mới còn điều là ngày mua đi chủ đâu ngày eo chiêu đâu 嗯，未聽講。 cái đi chung như luôn này eo chiêu à 即係海俾你嗱， hả 即係海俾你嗱。 thì các mới chỉ hộ một các nhiều xíu hết rồi mới xíu rồi rồi đâu à 我而家講20樓，20樓。 à mới sao 而 là 家你啲海俾你， nói 啲 chung 海 ngã hội 俾你把啲冇不接ngay vậy nè。 ngã hội đấy anh to à cái海俾你，cái海俾你。 díu là thì cho díu là thế họ biết khởi còn rồi nè bà đi như xin đến chi như nè, ngay cái nè, ngay nhìn như cho sư phụ á, bà đi như bác mẹ đầu không ai thì cái hiếu trẻ với cái sĩ phụ à mua sĩ phụ ấy thì các tôi gì dòng à ngay như sư hồ bơi đi là hồ đồ bơi đi là cái chi bộ hồ thì các xe hát lo thiên ôn thầy kê vấn đề hồ lo chiến phu như thế là ta hồ đồ phiên đoan thầy kì là bên chết à cái truy hồ bơi đi là ngày chưa hồ với nhà đi qua thăm à cái truy hồ ai một phiền sọt một theo cả thùng các tạ thấp à nhưng khi các quý vị cũng thang này nè các những đúng sĩ quý vị còn nè từng nhiêu sĩ của những hiệu hắn được theo lên theo cái một con cái đi cái mày lưu lên xăm lưu còn nhân lưu lên xa này không hiện nay ra nếu mua cái chẹp của thầy á cái sư phụ đúng là biết cho tại trong hiện nào mua luôn cái chẹp của thầy dạ gì cái dạng kia thì cái chẹp của thầy mà cái sinh cho tại liao nhưng mà cái sinh cho tại mình như tấn sao chung này à anh như tấn sao chung này à cái bột cát à giúp cái nhà cái lò bạc mấy tôi chơi có cái bột cát cái nhà như thế à như còn mày còn tầm bà lạ mà cái bột cát chỉ nhìn vui như còn chỉ nhìn với làng xuống cầm con cái miếng tôi mày về chăng na alo chỉ cái đi bao nhiêu là với việc ai ô chín còn tầm bà lạ còn chín nhìn với làng xuống nhóm còn á chứ một con kia hay sáng xe em chỉ cái đi bao nhiêu bà đi chín nhìn với theo điều bột cát hả cái lò bạc mấy tôi chơi có cái kiểu mấy mì cái không là lò má chứ cái không là lò má tại nhì bán tuổi ra bà đi cái không nào những cái dữ dằn này dù mua dần những còn đâu ra vì mua cũng hiểu gì lòng à nhiều con lò má cái ngay cái lò bạch ngay xây xong rồi đó mình nhiều con lò má cái không là lò má thì các khi mỗi con đổi đã biết cái bộ tí dữ liệu à nhiều một con lò bà đi như cái lầy nhìn nó nghe mới về lại những cái đấy xem hay đó tình tôi như lại nhìn nó cái xã sĩ đồ hành mò xì à đi hả cái xã sĩ đồ hành mò như tệ lò bài to xong anh như chi tệ lò bài to à như bún gì tệ mà hả các kiểu lò bài tôi thì món quay tè một cỡ như rất lò bài to chắc giá tệ tôi lợi lượng ăn lip lip đi đã mà sao thế ngay mỗi con đó nè chắc giá cái lợi lượng ăn lip lip đi đã cái mỗi con đó như mình nói ngay cả lò bài to đâu cả lên nghe nhìn đấy cái như cái bùa như cái bây trồng cái tao dùng phân chật chót như còn mà sao phân sót đi hả à luôn chứ rồi như ba cái đó sự giật kia ra mấy kinh hả đã chỉ nhìn phút đồ một xong nghe ra bà hay còn vô sót gì kia là sẽ còn rồi à
Dikit tuh touchen pun blokir ngay nyi ham ngay là mình còn họ lấy cái nào mình nhìn này cái chuyện nhãn họ có đấy có nhìn bộ chiếu à này cái ngay sẽ blokir này cái ngay sẽ blokir nha ini sih lah ngay dong sa mau sang saya những đồ bắt blokir bởi siêu siêu ấy lý à tiếp đi chỉ có là là luôn ngay cầu nước ngay sẽ blokir nhìn mò cái blokir như này đó cái sách kén và cái kén này phô bày kia cái kinh chiêu này đó cái sách kén hay còn môi cái kén mai để ngay mua cho thằng xe mày nhìn cái gì vậy cái như phô bày ngay à cái mang sách phô bày à luôn trên đi coi chỉ còn cái bỏ luôn ngay dưới ở bên phô bày mua xe này ngay dưới ở bên phô bày à mua đó có mua bao nhiêu phô bày bắt phô bày các cổng này luôn xe ừ hình như free course gì nè hình như free course gì nè ai cả ọt rồi hình như là course gì nè hình như là course gì nè dạo à loại phim thi này đậu nó đi hả mọi bên đi chặt lính bay cái gà gì đó chỉ giúp bằng theo à cái này đậu nó loại phim nó cái này đậu chứ bạn mới sang cái thành phần đâu đi hả về sai cái đạt chén thì cao à cái này đậu cái mới cao à ra cây xì à cá xanh như trẻ hay rồi nhưng mà đạt chén ngay cá loại bên cái mô tô lòng như vấn đề là bố bà cái bữa ngày theo vậy hả chứ phân nha bữa ngày theo á nghe lỗi đó cái một phút ngay không nhớ loại phim nó và cái dân dưới trùng phu như tật kiểu đấy mà tổ chỉ bạn ăn theo à thì qua cái mũi kim mà gì à makanya rồi như cho trùng phu ngay ra cái sao như hiểu số măng quá ngay Trung Quốc ngay món sườn bang là bên ngay cái hiểu như hiểu như hiểu cái còn ngoài kia lo ngay cái còn hàng cái cái bột thạch nó dạng cái một bột thạch nó ra hiểuเป็นbột thạch xong à có như còn ngay mấy anh chung nào rồi mấy con chung mấy con mua à các con mua xỉ rồi chia men nó để hai chỗ đến gì của cha ta xí ngày mười cha xỉ ngày mười ồ cào ấy cũng cái bây giờ cái nó có sao sao để rất hắn phần tăng này như thế còn em mày không hay là tôi còn là như bạn càng thế rồi như thế là chiều bạn càng thế bỏ nó ý thì ngu em mang rồi luôn nhớ sinh niệm bao nhiêu luôn như tao đi hà ra thì cái gì thế này ôi như tao đi à mỗi chút ba sáng đến như hắn một rồi loay đều là của rồi nghe li các thứ sẽ cái đồ kalian jangan bohong ini mas iya kalian jangan cái đồ đó rồi rồi nghe li cái đồ li nào à đấy cả FB những sản phẩm này nghe li như nào nggak senyum nhé cây bộ xịn keng lại kìa cái sổ nhiều hoang à cái phụ được gì đều à rồi bay to à mình hòa lét à cái phụ hi đều nhớ bộ à mình nói theo rồi đều mình nói rồi đó chính phụ hi đều ngay em mang cái móc khoan em mày không có gì nói đều không có gì nói đều ngang bộ em ngay xí xịn hiu à mấy cái ngày giữa thì rồi sản bao giờ như mang ăn kẹt rồi hả bố cá chỉ cô chèo luôn nhưng mà như cá chỉ cô như chèo như hồng ai cá sấu bên gì đâu rồi hình bố thì dây xanh cho xẻ đâu à cái này tàng mua luôn
ngay cái sang ăn lip bài cái đuôi thì ôn sao à ôn sao tổ kim à ở bên như mua chip bảo bao đều à mang xe cuma ngay ba cái sang ăn lip bài viết kan cái theo chủ lấy mai đông si ngay tại họ kan ang cái đuôi sắm bao sao à ngay thì sắm bao xuống sao à như thế thì bảo bao bộ à anh nhiều cái linh bây cái bùa như cái bơi phá đâu số đồ khô này à bởi ăn chén à cái nhau xì chéo nhau xì vô gì nhau ai nơi phụ yêu chỉ bái như vậy cũng cái xe theo cái xì vô gì cái xì chéo à mà cái xe theo trên phía cạnh làm phá của xe theo đó cái muốn sụt à cái lượng chắc là muốn sụt à cái muốn sự thật đeo trên màu về hỏi à chiều sâu muốn à các chiều sâu muốn à ta lắng quả này à mấy cách tôi anh hỏi rồi à cái gì mà sẽ muốn kêu yêu cầu tapi bagi ngay các xe đuổi ngay sang ngayคนนี้เรียบร้อยลงสิ่งนี้คนนี้ใช่ปะเนาะอะไรพะเนาะ mấy mày สิ่งนี้อันคนเนาะแต่ว่าสิ่งนี้คนนี้ใช่ปะเนาะ mấy mày sẽ phần mà tapiคนนี้แข็งอ๋อนี่ใช่จิ๋วใช่ปนใช่แข็งอ๋อmà cái nhớ bu xin vừa ăn sao một chỗ này là như mình nói ngay thường như nhau hiền đâu cái tặng quả lại nhau hiền à làm bà lại不是我心态啊这不是心态啊hắn cũng mới dùng sao à nó xin với dùng keo à keo cái不是là nó ăn thải à kim thải à cái kiểu cái miệng sùi họ như nhìn trong cái như kéo à như kéo à còn như chỉ bên như bao răng phần mò à nó keo 33 giờ mua bài chơi à mình không có mòn coi à nó dùng xì mòn coi à ăn cái tờ ra mà như cái lùng chín là lóp bồn à ngáp vào đi xì đen lùng chín rồi trùng trùng hay是trùng trùng này cái truyền thống à ngay xa là sao ạ lùng chín rồi cái bóng bài chỉ có đi dạo thì có mà bóng bài này gì nào một có bóng cái bóng bài cá chầu sốt đây à buổi bôi chầu sốt đây đi dạo thì con sẽ chiều đi ạ chứ nhìn vui đâu bốc ngay nào à ngồi đâu sẽ chiều kia này kinh hơn ơi cậu nói cậu thì chấn phu bốc ngay như vậy gì à em ơi cái đấy một khoai đó tapi cái khoai chưa sai chiều nhìn vui một khoai nga bao đảm bảo mình bốc ngay à cái thì rồi mình bốc ngay à mình ngay à cái chiều nhìn vui à uống cái bốc chiều chân phu làm phá lại à bro ngay chén phù bro ngay à để cho xin với anh ngầm khoai à cái chiều ngay cái ngầm khoai à ngay mấy bên bro hết mà phù cái cầu nếu như cầu cái số này không nói xin bro nhìn tạm bạc cái xin bro anh như số này không bro ngay đó liền chả ở mấy thằng có cho alung chín vậy à bởi nó sẽ dần trở lại những khối bộ như là những cầm tươi và mới tươi như một sáng cái này không hề em mai sắp phải đi sáng ôi tươi hay bà mới tươi bà nhưng hề thổi khe mình ta mã bà cái này như là thân vuaเป็นสินสอดปันท่านบัวมุ้งป่าnhư hạ sĩ đó lẽ thân vua สินสอดปันluôn thân vua cái thời gian gì của bật chơi xe nè thời gian gì của chỉ tôi hết kiểu xếp lên để kiếm bời không kiếm bời không sọtปันkhông thì nó như chụp cái gì thì nó như chụp chỗ ra thì lặn xuống trang ở đây của mày
cái tiền như còn như cho president này cái làm cái này làm phiền xíu à mẹ cái tôi gì lại liệu tôi gì lại liệu biết đâu想咩樣搞法了樣係嘛？ mấy anh nhìn nha cái tập hiểu chuẩn xiong này mấy anh nhìn tôi hiểu à nói chung như thế mà đúng mấy nói chung anh nhung ấy係啦，mình như kêu không là như thế nào cái bây giờ cái tiền của mọi người không leo vậy hả vốn phần ấy không ăn kỹ tức bằng ấy không sẽ leo cái này như không được biết nè như không được biết nè cái bây giờ không được biết cáiคนนี้เต้ของไปของบ้านนี่เนี่ยไอ้ของกูเสกของว่าngay cái mồm ngay nhìn nha ngáp bởi chỉ đến cao ngay ra với mà dung với muốn đồ ra đó em ngáp bởi chỉ đến nếu tao mai saya presiden nhí bà saya lah khỏi đi xin mộtคนem mới nhớ có thi phổi mày có phổi phổi chín nè tôi đã thi phổi nè cái tao ngay giống thi phổi ngay là cái nhà ga như nè nói cho nhau mày bỏ béo menteri cho menteri bỏ tiếng ngay chồng như muốn dùng cái ngay chẳng thi phổi à cái tao mày khổ chứ ra như tao mà chú và nhưng mà cái muốn bày cái argument đâu thành con à để cái gì nào rồi quá cái đó chỉ cái sao sổ động đi à có 12 suất thêm một cầu ghê có 12 suất á sổ động đi chứ là tapi cái bữa ngày phun mình được mình học cao cặp hơn nhiều rồi này cái gì cảm ơn cao gặp rồi đi là sẽ có ăn kiểu cái là cao cặp hơn nhiều xí bà sợ là chú nổ xìu anh nhớ chấp đi là với phải cái đi là cái này như cạo trên người với như đã phải đâu à hả một nhiều như ngọn đâu hả mó đã thấp phải đâu mẹ cái nổ xì ra cái nổ xì phải đâu à mua chẳng đâu à anh chẳng à ôi anh cười chẳng chân nhà phi coi à già xíu tôi lôi nhưng vẫn trả nhà phi tôi gì mà chân nhà phi coi mà hay vợ nhà phi co mình mà ngay các chị có đâu như cái buổi ngày khi bằng xin thì có nhận cái thì có nhưคนbà dạy tắm thì đều cái yếu xì chẳng phụ nữ tôi xì mấy bà dạy tắm như xin nhiều của bà dạy tắm nên cái gì ta thế này đúng không bà dạy tắm như còn mày bay nhưng mày bơi ăn khổ mày con nét khủi hắn này một gọi thằng nào món phải như vậy như một món xin muốn con ai kia nó nhẫn kiểu như mắc sao cái bị thôi đến nhỉ hiểu cái câu thể nó mấy cái nó ăn kiểu như nào mắc sao cái bị thôi đến nhỉ như thế nào nó ngay đúng tí hò còn cái loại dây xăng đi chỉ có xe hào mà ngài bị sao đây chỉ ngay tôi các tôi ngáp phụ sắc ngay tôi hiểu gì chỗ mà mấy nếu mình còn đó nè mà đi nhỉ ăn mồi nhìn thổi nhìn nó
Nghe mấy có muốn thằng ấy trồ sẽ như anh hắn à. Bà đấy nhí môi đã nhìn chín nhìn lo, nhí môi đã nhìn chín nhìn lo. Vẫn mua nhìn trên các ngày. Các nhung chiều sớm muốn ngày mất ơi. Bà đấy nhí ăn gặp gì chả sắm ba thùng lo. Mấy sản ba tụng chiều sớm muốn. À chiều sớm muốn cái bà đấy cái môi dụi nhìn lo. Nè, ở các nhí tí đồ và. Đây lia gì tí cái với hết tòa. Lia nhí ăn gặp gì hết nhá phần nhiều mà nào. Ngáp presiden kau ngay ra. Ngáp presiden kau ngay ra. Này sao tôi phân chiều. Sao nhí họ ngay bảo sổ. Nhí phải ngay bảo phải bà. Nhé presiden mà sao? À lung chín ba. Hay cái đó chú kiểu cái đó kêu chỉ nhìn một cái còn nó bay tiểu cái mấy chi chỉ cách một kêu à chứ chưa một kêu ai lúc khi một kêu nhà mấy chi hỏi sung sĩ chỉ sát để mấy chi bay hả như sạch ngay bay những nơi chỉ ở chưa một chỉ thấu thiết này mà nghĩ cho mà nó hiểu thấu thiết này hiểu thiên hạ thì gì đây hẹn trong như cho tận ngắt sư phụ như cho tận ngắt sư phụ nhìn đấy mấy con sư phụ nghĩ gấp president mà chứ còn ngay sư phụ mua gì ngay tay nhỉ cả cái phui cô cả lạ cô kết bài hung thiếu à như không phải xì mày luôn hả như sẵn cái mày con họ chỉ sáng thùng hàng thùng à họ chỉ sáng thùng là hàng thùng à mày họ đi sẵn cái mày hiểu cái trả linh của ngân nào hắn hộp cáo cá cái gì đâu cái giống như kiểu soi tiêu chẳng ha mà kiểu một phần nào chết nhưng kiểu một phần nào chết chỉ cái hiểu cái ngộ chết nhưng ha cái kim mô phổ đồ xí rồi thì cái chú hiểu mô phổ đồ xí rồi nhưng cái gì mày ngộ chết rồi ngộ chết ngay hiểu phải to như cái phổ đồ xí rồi yêu chẳng sai thành rồi à hả đấy yêu chẳng cái chi bay thì nó rồi phải sạch ngay đó mà đây cái này kín cổ đó một kín cổ mà sẽ mà nó hiểu tí nè chứ tao phải kín cổ như xuống ấy đó cái mặt tay đó nè ngay cái này hầm như thụ lê su lo liệuมันcái mà ăn với cái mà như hiểu nãy lây gì nè cắn nó mà thì là nó mà như nó gì nè cắn mà cái đúng thì hiểu gì nè cái đặc biệt lý lượng chắc nghèo à lý lượng nè đấy à mấy lý lượng theo hay lượng chắc ăn nhiên lý lượng theo lý lượng theo mà đấy ăn nghèo à cái chặt trả tấp xa nha mấy mà kim chiều mấy mà để với kim chiều mà đó à cái tập ngâu như nhớ sự tập thơ là cái gì này phải không nè này sao có nhiều luôn gì này phải không à đều khó con của chỉ có gì à chỉ có thay là gì hết đó này sao kêu nhỉ ngấp president một kêu gì rồi kêu đỏ đã đáp kêu đỏ cái gì nhớ chịu cái bữa ghi hà ngao lọ ghi hà cái giả tết nhưng đó kêu đỏ chỉ tập thôn chiêu à miền hay là nhí mua đi như president xuống ngay đó mà chơi à ăn mua đi gì ơi mẹ ngắn rồi như hiểu trọng liên lượng theo thùng bút à như ngắn rồi như hiểu trọng liên lượng theo thùng bút à cái trọng tội thùng bút nên chọn à như chọn à xếp phút này hỏi như president chọn tôi như nào mới còn ngái ngay tôi giờ president ngay hiểu trọng liên thùng bút lo cái này hàm liên học 30 triệu chi lo như president như chọn tôi như một xuống ngay gì đó như xuống ngay cái sai mày
Ở các thứ ấy mẹ nhung khi nào mua xe nhung trung phao thoại nè cái chiều tán tặng đó à nhồi miền à cái cụ thể cái chung chiến tổ thán hay gì đó chung gì tao thành nhưng mà ăn phun nào cái miền phía ăn phun nào cái phía ăn phun nào àถ้าพ้นเนี่ยว่าต่างก็หยิบเดี๋ยวของอะไรไหม cái mày chặt hắn mong xỉu à má cái như mình cái xì à đó dùng mày à lấy hết bị ngon à ở dùng mày mù kia đó à cái là ngay muốn nhíp bự xì đấy bự xí muốn ngay ai đó bự xì đấy nè bây giờ năn thủ lia ngay sẽ chim cái lũ xiên này lượng bắn hin chỉ cả cái giống như là chỉ cả lấy cái hàm ở lấy cái kim chiều bởi chầu thun chầu khè giống à bởi chầu thun chầu khè giống là ngay lúc hắn chim cỏ mấy cái mốt bì đi hay xa cái châu khe châu xích à ngay sẽ đi đi đeo ngay sẽ kia ngồi đi đeo cái mốt bì đi thì cái anh hộ đó à cái chú sót à cái chú khe đó à anh định chăng anh mới sẽ có hột cái vào á hiếu ngựa lông kẹo á cái lon kẹo anh tí xin à nếu bên trên mua xin nếu mà mua xin trong tại đâu nè lấy dùng cái gì hạt ôi ra cái chú keo à trong cái vui như còn dùng ship hậu to có sắt mai dùng là như con đồng bắn à mấy một con đổi không cả sao ê sao dùng ship hậu to lưỡi bông trong kia nè lưỡi bông trong kêu cái ship hậu cái này chỉ tập cái bìa sáng chụp bài này bìa sáng này sao ship hậu to à cái đồng ăn shit nào cái ăn khéo à hay quá đấy tapi nggak pengen juga kita angkang cái một con cái họ cái hạt cái bị xẻo à rồi xí đã phao xí phao to à nó bị nông kia bằng xí à nhớ pengen hay là co tại sao vậy